miniscrew. Ở đây chỗ dân sự mọi người họ cũng nói thật sự luôn để chia sẻ hết mình vướng cái chỗ nào thì sẽ làm cái kinh nghiệm để cho mình giải quyết cái vấn đề. I am former president of the Korea Association of Lingual Orthodoxies. So in my presentation, there are many cases which in lingua. So I think that many of you do not treat the lingualists, so may be confused, but don't worry, the basic is the same. Thầy làm chủ tịch của hội nhà mặt lưỡi, thầy điều trị chủ yếu là các cái ca mặt lưỡi, nên là trong bài giảng của thầy có nhiều hình ảnh mặt lưỡi, nhưng mà các bạn không phải lo lắng bởi vì cái số bạn đấy giống nhau. Let's begin like the sucker. First, let's think about the connection between infront and orthodontics. Đầu tiên là cái phân tích về cái mối liên hệ giữa implant và chỉnh nha. Basically, the implant, when we implant for the crown, we make the space when there is no space for the proper implantation. It is the basic connection between implant and orthodontics. The next step is this kind of a bone growth difficulty, then we use destruction osteogenesis for bone lengthening. Later, after Dr. Brenneman make the implant, then we use dental implant for the encourage of the orthodontic treatment. Implant thì dùng trong nha khoa là trước đây là dùng trong tình, sau đấy và dùng trong cái phẫu thuật chỉ hình nhà mặt, rồi hiện nay thì có dùng thêm trong chỉnh nha. So the orthodontic implant, I called it the implant used for the anchorage is I call it orthodontic implant. It's used basically for the orthodontic anchorage. Thầy gọi cái implant chỉnh nha là cái loại implant mà dùng để neo chặt trong chỉnh nha. Then let's consider first what's the anchorage in orthodontic treatment. The orthodontic anchorage is what we wanted to make a resistance to the unwanted tooth movement. It is the orthodontic anchorage. First is born by tooth. We extract the tooth. Then we make the space. It is the meaning of the anchorage. Neo chặt trong chỉnh nha nghĩa là cái đề kháng với các cái di chuyển răng mà không mong muốn. Thì ví dụ như trong cái trường hợp nhiều răng thì là mình sẽ chống lại cái di chuyển gần vào răng nào. But it has a limitation. So we call it the greatest limitation of modern orthodontic treatment. So we enforce the anchorage by tissue bone, like the lip bumper and extraoral anchorage, lipocetic or J-hooks. Thì trước đây là cái neo chặt neo chặt trên răng thì nó cũng có cái nhược điểm là ví dụ như đi gần vào răng hàm thì người ta đã bổ sung các cái loại neo chặt trên mô mềm như là lip upper hay là neo chặt ngoài mặt như là cái cơ smart.
But this kind of anchorage enforcement needs patient cooperation and sometimes risk of injury. For example, when we remove the J hook, there was some patients who lost their vision by the injury. Nhưng mà các cái phương pháp như nhân chậm ngoài mặt này nó có thể gây chấn thương, ví như cái headgear có nhiều người mù vì đeo headgear. So we make the orthodontic implant to remove the patient cooperation and to use as the anchorage. Vì vậy là các bác sĩ đã sử dụng cái minicrew chỉnh nha để khắc phục cái nhược điểm là không phụ thuộc vào cái sự hợp tác của bệnh nhân. So by using the orthodontic implant, we widen, expand the spectrum of orthodontics. The cases which could not or very only with great difficulty can be treated case is treated by using orthodontic implant. Nhờ cái neo chặn xương tức là cái minicrew đã mở rộng cái chỉ định của chỉnh nha có thể điều trị được các trường hợp trước đây là không thể điều trị bằng cái phương pháp truyền thống. Let's think about before the orthodontic implant, the anchorage is divided like this: intraoral anchorage and the intravexillary anchorage is TPA or lingual arch or holding arch. Intermaxillary anchorage is the crest to a crest 3 elastic or extraoral anchorage headgear or chin cups. Các cái loại neo chặn trước đây thì có hai loại trong miệng ngoài miệng. Trong miệng thì nội hàm thì có TPA hoặc là cung lưỡi hoặc là cung men, hoặc là liên hàm thì có chun hạng 2 khoảng 3, còn cái neo chặn ngoài mặt thì có headgear kéo headgear hoặc là face mask. And this traditional anchorage is divided like a minimum anchorage, moderate anchorage, maximum anchorage, right? Thì cái neo chặn này chia ra là ba loại: neo chặn tối thiểu, neo chặn trung bình và neo chặn tối đa. But by using the orthodontic implant or skeletal anchorage, the idea, the concept of absolute anchorage is stability. Nhưng mà với cái sự việc sử dụng minicrew thì có thể đạt được cái neo chặn là gọi là tuyệt đối. Then by the anchorage loss, we can divide the anchorage. Minimum is more than 75% of the anchorage loss, and moderate anchorage is 50%. Maximum anchorage is less than 25%, and the absolute is 0%. Like this, anchorage is provided by the tooth, adding the surface of the luteus. Thì neo chặn tối thiểu nghĩa là sẽ bị mất neo khoảng 75%, neo chặn trung bình là mất neo 50%, neo chặn tối đa là mất neo 25%, còn neo chặn tuyệt đối là bị mất neo từ 0 đến 15%. Bệnh nhân hạng 3 họ muốn thay đổi cái môi. But everybody knows, in the crest 3, if we extract the tooth, the paste changes too much. Và như các bạn đã biết thì nếu trong các trường hợp hạng 3 mà chúng ta có nhiều răng thì là cái profile sẽ thay đổi rất nhiều, quá nhiều. In this kind of case, use the microimplant here and here to retract the full arch of the lowers. Then ask the patient, do you mind, do you want, do you satisfy your profile? The patient say yes. Thì trong những trường hợp thế này, nếu mà chúng ta không nhổ mà dùng minicrew để kéo lôi cả hai hàm thì cũng có sự thay đổi profile. This is before the full arch retraction, and this is after the full arch retraction. Thì đây là phim trước và sau khi kéo lôi toàn hàm thì thấy cái răng hàm nó dễ thẳng hơn. Then let's ask, how much can you distalize the lower molars? The upper is not the problem. The upper molar distalization is very easy because the bone of the tuberous cortical bone is very thick, right? Thì câu hỏi là có thể chỉ xa cái răng hàm lớn hàm dưới bao nhiêu? Tại hàm trên thì chúng ta không cần phải lo lắm, tại vì là cái xương xốp ở cái vùng lồi củ thì nó tương đối nhiều. The cortical bone of the tuberous is average is 0.5 millimeters.
0.5. Cái xương vỏ lưỡi củ là từ 0,4 đến 5 mm. And the root 0.5. And the root is the palatal and buccal. So when we distalize the upper molars, it can distalize without the distal tipping. Thì cái răng hàm lớn ở trên ấy, thì cái vùng xương lồi củ nó nhiều và có ở cả phía ngoài phía trong, khi mà di xa thì nó sẽ di tịch tiến chứ không bị nghiêng. But when we distalize the lowers, there is a limitation. Nhưng mà khi mà di xa cái hàm dưới thì sẽ có cái hạn chế. Right? It does not move like preserving the anterior tipping. It usually tip up. Thì nó sẽ không thể di chuyển tịch tiến được, mà nó sẽ di chuyển theo kiểu nghiêng xa, tip back. So there is the limitation. How much do you think, doctor? How much do you think the limitation of the distalization of lowers? Thì thầy hỏi là theo bác sĩ thì bác sĩ nghĩ là cái giới hạn di xa hàm dưới là bao nhiêu? You think? Thường thì hàm dưới thì em không đi xa bao giờ, bởi vì là em làm nó đơn giản, em không đi xa, nó chỉ nghiêng răng thôi. Never. But when you think, you are thinking, not your experience. How much do you think it's possible? Suy nghĩ thôi thì là anh nghĩ là nó phải đi xa bao nhiêu, không cần có kinh nghiệm của anh. Không quá 4 See, in the lowers, we think average of the distalizing of the lower molars is about 3 or 4 millimeters. Thì ở hàm dưới ấy, di xa nó 3 đến 4 mm. The first thing, what is determining this one? What is the limiting factor of the 3 or 4 millimeters? Cái yếu tố nào nó sẽ giới hạn cái mức di xa chỉ được 3 đến 4 mm. When we want to distalize the molars, then first consider one thing, the flat area of the distal of the second molar. We call it retromolar pad. Xem xét cái vùng hậu hàm ở phía xa của răng số 7 thì nó bao nhiêu. When there is no retromolar pad, it is very difficult or sometimes impossible to distalize the second molars. Từ một số trường hợp là không thể đi xa được nếu cái khoảng này quá nhỏ. Another thing is the molar major tipping. Yếu tố thứ hai là cái độ nghiêng gần của răng số 7. Because it unlike during the distalization, we must consider two factors. Thì nếu mà răng hàm đang nghiêng gần sẵn thì đi xa dễ hơn. Okay, this is the basic concept. Let's move to the orthodontic implant. In order to understand the basic biomechanism of the orthodontic implant, we must compare and think again about the prosthetic implant. Để hiểu về hình vít chỉnh nha, chúng ta phân tích một chút về cái implant trong khung hình. The meaning of implant is some graft or some insert positioned inside the bone. And also the prosthodontic implant, we call the dental implant, as made screw, cylinder, or braid type. But all of the orthodontic implant is a screw type. Hầu hết các loại implant trong nha khoa thì có nhiều loại, nhưng mà trong chỉnh nha thì có một loại là loại vít. And the representative type of head is this kind of three. One or cross head, we call it wing type, and there is a small head over here, small head type for the foil spring, and this kind of one, there is a head and another hole is beneath the head, we call it double head type. Thì cái đầu vít chỉnh nha thì có 3 loại chính, là cái loại chữ thập, loại thứ hai là loại đầu nhỏ thì để dùng để móc lò xo, và loại thứ ba là gọi là loại
hai đầu. Then basic requirement of the orthodontic implant is like this. They must be small enough to locate in every place I want to implant, right? Yêu cầu của một cái vít chỉnh nha đó là phải đủ nhỏ để cắm được ở nhiều nơi. And it must be easy to place. Và thứ hai phải dễ cắm. And it must be implanted under the local anesthesia. Chỉ cần gây tê tại chỗ. How much do you use the local anesthesia when you put the implant? Thầy hỏi anh khi mà anh cắm vít thì anh tiêm một liều bao nhiêu ml? You do the injection, right? Em tiêm khoảng 1 ml. Không phải 1 milliliter. 1 ampoule of the local anesthesia is 1.8 millimeter, right? một giọt nó không bị đau nhưng mà Basically, không hề đau. let's consider when we put the implant, we need the local anesthesia less than 1/4 of the 1 ampoule. Because if we use less than 1/4, when I mistake the position, the periodontal ligament around the implant does not anesthesia. Thầy thường dùng ít hơn 1/4 ống thì khi lấy thì nó chưa tê hết cái vùng dây chằng. So when I touch the root, the patient says it's painful. Thì nếu mà thầy có lỡ mà cắm vào chân răng thì nó rất đau, bệnh nhân kêu đau. So we can change the direction. So never use more than 1/4 of the local anesthesia. Thì là thầy không nên dùng quá. And it also not be so expensive. And it must be stable to the orthodontic loading. Orthodontic loading is not vertical in every direction. So it must be stable in every direction. Thì yêu cầu nữa là cái vít phải ổn định để tải lực được trong tất cả các mặt phẳng, vì là cái lực thì không phải lúc nào hướng ngang, có thể hướng dọc hoặc And also be usable with the familiar orthodontic mechanics. vít phải dễ sử dụng với các cái cơ học chỉnh nha thông thường. It must be made with biocompatible material like the titanium alloys. Vít phải làm từ cái vật liệu tương hợp sinh học, ví dụ như là titan. That's surprisingly, the stainless steel, what we use to make the bracket or wire, is also biocompatible material. Nhưng mà điều thú vị là cái inox mà dùng để làm cái mắc cài hoặc dây cung thì nó cũng tương hợp sinh học. Okay, let's consider. It must be also integrated in a few days, right? Vít phải tích hợp xương trong Do you vài have that? Also integration? thì thầy hỏi anh là vít có cần phải tích hợp xương không? Thưa thầy là không cần tích hợp xương. He said not necessary. Not necessary. Why? Tại sao? Vì sợ là khi mình tháo ra thì nó sẽ tích hợp được xương rất là khó. Because of difficult to remove. Right. It must be easy to remove. Okay, let's consider this one. And immediate loading must be possible. So at the beginning, the commercial product was sold from 2005 from Korea, Denpos and J Corporation. And they said we need wait at least 3 or 6 months for the audio integration. But nowadays, they changed the mind. Everybody use the immediate loading. Let's consider why. Thì cái yêu cầu nữa là phải tải lực tức thì, nghĩa là cái thời kỳ đầu mà các cái hãng vít mới ra như là Yeon là Yeon đó thì họ khuyến cáo là sau 3 đến 6 tháng thì mới bắt đầu tải lực, nhưng mà hiện nay thì xu hướng là tải lực tức thì. Okay, let's see about the concept of audio integration. The audio integration
concept by Brennemark is like this. When they captured the femora of the rabbit, they observed the healing process by using the titanium observing device. But after that, when he tried to remove this device, it cannot be removed. So he observed the connection between the bone and titanium. Đầu tiên là cái thuật ngữ tích hợp xương là đưa ra bởi ông Brennemark, là nghĩa là sau khi cắm cái implant vào thì nó sẽ tích hợp với xương, không có cái khoảng hở đến tim khi tháo thì không tháo được. Khi tháo cái Defined, there is very strong connection between titanium and bone, so it can be used for the artificial tooth. So he defined like this: the direct connection of implant and bone, and there is no symptom during the occlusal loading. It is their integration. cái tích hợp xương này rất là khỏe nên có thể neo, có thể làm trụ để làm chụp hình. Other definitions like that: direct bone connection, or the lack of negative tissue response. Nghĩa là không có cái khoảng mô mềm ở giữa cái implant và xương. For this osseous integration, when we use the prosthodontic dental implant, they do surface treatment. Phải xử lý bề mặt cái implant thì mới có được cái tích hợp xương này. When we observe the under the microscope, there is no real meaning of connection between the bone and dental implant. There is only intimate contact. Nhưng mà khi mình xem trên kính hiển vi thì không phải là nó liên kết hoàn toàn, mà nó vẫn bị gián đoạn. So, and the orthodontic implant is only, many doctors say, not expect or not desired. Thì liệu là cái tích hợp xương có cần đối với vít tỉ nha không, thì một số bác sĩ As cho you rằng doctor là told, không cần thiết hoặc là không mong muốn. it's very difficult to remove. Thì sẽ có tháo vít. Then, what's the determining, what's the force to make the steel remain in the mouth during the orthodontic force? Thì cái lực nào mà nó giữ cái vít ở nguyên vị trí khi mà tải lực tỉ nha. Orthodontic implant is different. Dental implant is audio integration. Orthodontic implant is mechanical retention. Thì đối với cái implant nha khoa, cái lực để giữ implant nó là tích hợp xương, còn đối với vít tỉ nha thì lực chủ yếu là cái lưu giữ cơ học. So the basic concept is like this: we put screw on the wall, on the wood. It's the same as orthodontic implant. Thì cái nguyên lý cơ bản là giống như là khi mà chúng ta khoan vít vào trong tường, trong gỗ, thì vít tỉ nha giống như thế, thì chỉ có lưu giữ cơ học thì không có tích hợp xương. Then furthermore, when you compare immediate loading and delayed loading, there is no difference. Khi mà các nghiên cứu mà so sánh giữa cái tải lực tức thì với tải lực muộn thì là kết quả là không có sự khác biệt. And to the contrary, if we either use the loading forever, then success rate is lower than loaded one. Và nghiên cứu mà so sánh một cái vít mà không bao giờ tải lực với một cái vít có tải lực thì là cái vít có tải lực thì tỷ lệ thành công vẫn cao hơn. So when you use immediate loading, then success rate is higher than delayed loading or no loading. Kết luận là cái khi mà tải lực tức thì cái tỷ lệ thành công sẽ cao hơn so với cái tải lực muộn hoặc là không tải lực. So because it is mechanical retention, then what happened after we implant? Then we tried to remove. There are many experiments to remove after insertion. We remove immediately after insertion. Then the torque has decreased about 5%. Khi mà cắm vít xong mà tháo vít ra thì cái
giảm cái lực để tháo là 5%. And we removed after 8 weeks, 2 months later. The removing force is about 50% comparing to the inserting force. Nghĩa là khi nếu mà cắm rồi tháo luôn thì cái lực tháo là sẽ giảm 5% so với lực cắm, còn nếu mà để sau 8 tuần mới tháo thì là lực tháo là giảm 43% so với lực cắm. So we must use enough force to the 2 months later. We use enough strong force to, even if it is reduced to 50%, it must be strong enough for the orthodontic retraction. This is from this experiment. Nghĩa là để càng lâu thì cái vít nó sẽ càng bị lỏng. You understand? Okay. So, in the dental implant, we do the surface treatment, but in the orthodontic implant, we make a smooth portion the surface. Thì implant bộ hình thì sẽ phải xử lý bề mặt, còn implant vít chỉnh nha thì không cần xử lý bề mặt là nhẵn. So one of the company in Italy, they make orthodontic implant by stainless steel. Có một công ty ở Ý là làm vít chỉnh nha bằng inox. Because we never use zero integration, so stainless steel is also possible. Bởi vì là không cần phải kích hợp xương nên là hoàn toàn có thể dùng inox để làm vít. So we must choose the orthodontic implant size following according to the treatment plan, and then amount of the bone we can use. Then we consider the length, diameter, and design of the implant. Ta phải lựa chọn cái kích thước của vít, phụ thuộc vào cái kế hoạch điều trị và cái lượng xương có ở cái vị trí cắm vít, và thứ hai là phải lựa chọn chiều dài, đường kính và cái thiết kế của vít. We get support from mainly from cortical bone. So this kind of implant here, where the thread is doubled Vì on the cortical bone area. vì cái lực lưu giữ chủ yếu là từ xương vỏ, nên là một số loại vít là vào cái ở xương vỏ thì nó sẽ vòng ren nó sẽ dày hơn so với ở phía dưới. And we no longer use small mini implant 1.2 and 6 mm. We do not use anymore. Hiện nay thì là không dùng cái loại mini vít mà đường kính 1,2 mm nữa, It's too weak. thì là nó quá yếu. So mainly we use the standard one, 1.6, 1.8, 2.0. Đây thì dùng cái loại thông dụng là đường kính 1.6, 1.8 hoặc là 2.0. And who used for the first in orthodontic treatment is Dr. Kreckman in 1983. He used the bone screw for the intrusion of the upper incisors. Lần đầu vít neo chặn xương sử dụng là bác sĩ Kreckman sử dụng cái vít bằng vitalium. And I used for the lingual surgery case for the intermaxillary fixation in 1995. Thầy dùng vít để cố định hai hàm vào năm 95. And many doctors tried to use a dental implant as the anchorage, like this edentulous space or palate or diaphragmatic process or femoral areas. Một số bác sĩ sử dụng cái implant bộ hình để neo chặn. So limitation is we must wait, and it is very difficult to remove after using. Tuy nhiên cái nhược điểm là các bác sĩ phải chờ đợi một thời gian tích hợp xương thì mới kéo được và khó tháo. And in Denmark and Netherlands, they used this kind of plate from 1940 and 1950s, made with stainless steel. Trước đây có thời gian là các bác sĩ cũng sử dụng cái loại plate này để neo chặn. They place this kind of plate, we call it on-print, on the palate, and wait for
about 3 months. Then after that, used as the anchorage connecting with the TP. But it is followed too often. So in 1995, Dr. Hoffman added a hydroxyapatite on the surface. So he used like this, but it also still need the surgery and difficult to measure the strength. Cái loại implant này gọi là on plan thì là ngày xưa hay dùng là sau, nhưng mà phải đợi 3 tháng thì mới bắt đầu tải được. This is the first implant for the anterior intrusion, and use the very small one, 1.2 and 6 millimeters. Đây là cái vít đầu tiên được sử dụng để dùng nắp cửa kích thước là 1.2 x 6. This is what I used orthopedic screw for the full artery retraction. This is 2001 before the dentist made the implant. Đây là cái vít mà thầy dùng để kéo lui toàn hàm. I made the driver by myself. Và thầy làm cái bản vít là thầy tự chế. Also, I wrote the book in 2002 called the micro implant. But still, when we use the not orthodontic special one, still it is very difficult to place and troublesome for the surgery. So, in order to make a place in any place and easy to remove, we make orthodontic implant. Trước đây là thầy hay dùng cái loại vít để kết hợp xương để dùng cho chỉnh nhai mà nó không phù hợp vì là lành thương lâu và có vệ sinh, thì bây giờ các công ty đã sản xuất các cái vít chuyên cho chỉnh nhai. And around 2005, there are many companies to make the orthodontic implant around the world. Thì hiện nay là có rất nhiều công ty sản xuất vít chỉnh nhai trên toàn thế giới. With many kind of features according to their company. Rất nhiều cái hình dạng khác nhau. So first, before we begin our practice, let's define the terms of orthodontic implant. Trước khi mà bắt đầu thực hành thì chúng ta sẽ phân tích cái thuật ngữ về vít chỉnh nhai. There are many terms indicating the orthodontic implant. First is the skeletal anchorage system, SAS. Nhiều thuật ngữ, và cái thuật ngữ đầu tiên là But basically, the SAS include every kind of skeletal anchorage, including orthodontic implant, crown implant, and on-plant, or bone plate. Especially, it is showing the bone plate for the anchorage. cái thuật ngữ hệ thống đeo chặn xương này thì được sử dụng đầu tiên để mô tả cái vít, nhưng mà thuật ngữ này thì dễ bị nhầm lẫn với cái implant hình hoặc on plan hoặc là các cái loại nẹp xương. The TAT, temporary anchorage device, as used in America, because Dr. Graeber used this word in his books. But the word TAT does not indicate specifically this kind of orthodontic implant. It includes conventional anchorage like TPA or lingerize. Cái thuật ngữ thứ hai thì được sử dụng rất nhiều, gọi là ký vụ neo chặn tạm thời, thì thuật ngữ này thì dễ nhầm lẫn với cái cung tổ vái và cung lưỡi. So usually many companies use a miniscrew or microscrew, or mini implant, micro implant, miniscrew implant or microscrew implant, right? Giờ là các cái công ty thì thường sử dụng các cái thuật ngữ mini vít hoặc là. Did you ever heard any other word indicating the orthodontic implant? What word do you use? Thì thầy hỏi là chị hay dùng cái thuật ngữ nào để nói về cái vít chỉnh nhai? Mini vít hay là mini? What? Mini. Miniscrew.
miniscrew. Miniscrew. This one. Okay. Why? The company say. Tại sao? Why? Nhỏ. Why? Small. Ống thật lúc này nó bằng Because it is small. Okay, let's see. The mini and micro. Most of this word is small, right? Mini is from English. Micro is from Greece. Thì cái từ mini và micro thì là đều có nghĩa là nhỏ, và mini là từ tiếng Anh, còn micro từ tiếng Hy Lạp. Then, which one is bigger, mini bus and micro bus? That's three. Which one is smaller? Mini bus and micro bus. The same. Same? I think. Micro. Micro is already big. Yes. How many persons get in? Thì thầy hỏi In là micro bus. giữa hai cái từ là mini Mini bus bus. với micro bus thì cái từ nào, Nobody knows. xe nào nhỏ hơn? Anyway, micro is already big. Smaller. Micro bên nhỏ hơn một chút rồi mini. Academically, we already use the micro instead of mini. When the jaw is small, we call it Micronesia. When the tongue is small, we call it Microglossia. When the tooth is small, we call it Microdontia. Not Minidontia, right? Nhưng mà về cái học thuật thì cái từ micro lại hay được sử dụng hơn, ví dụ như là You never say Minidontia. Never say mini surgery. Micro surgery. ví dụ như là răng nhỏ thì gọi là microdontia, hoặc là vi phẫu thì microsurgery. Another thing. Mini implant is already used for the crown. This is mini dental implant. Còn về cái bên ngành implant thì cái từ mini implant có sử dụng, có là một cái loại implant mà kích thước nhỏ hơn. So I think micro implant or miniscrew implant is proper for the orthodontic implant. Vì vậy thầy nghĩ là cái từ phù hợp cho viết chỉnh nha là micro implant hoặc là miniscrew implant. So you can use microscrew or micro implant, microscrew implant, anything is okay. But orthodontic implant is all of them is a screw type. So we can remove the word the screw. So why not call the micro implant? Thì có thứ nào nó cũng sử dụng được, nhưng mà các bạn phải nhớ là các loại vít chỉnh nha đều là các loại đều theo dạng là vít, nghĩa là có thể vặn và tháo ra được. So we can divide the skeleton and origin according to the morphology. This is a disc type, implant, microscrew, screw type, micro implant, and plate is SAS or a diagonal anchorage system or other things. Về phân loại của các cái hệ thống neo chặn xương thì có implant hoặc là các loại vít hoặc là các loại nẹp. And also, this kind of plate is also used in Korea. It is very popular. MCPA, multi-purpose. C is the person's name, Dr. John. Palatine appliance, MCPA, and plate with the some plate. Cái loại nẹp này là được sử dụng nhiều Hàn Quốc, thì là gọi là khí cụ, tổ phái, C nhiều chức năng. Good palatine anchorage for the full arch impression. Cái lúc này cũng dùng để neo chặn để kéo lui toàn hàm. But I do not like this one because there is a danger for the swelling. Nhưng thầy thì không thích dùng cái này tại vì nó hay bị sưng. Another one, and is three-dimensional key plate, 3D KP. Also placed like this and pull out the direction. Hoặc là một cái loại nẹp khác giống như thế gọi là 3D KP. Is that it can be used in very short video. But I'll introduce more stable, more better place without using this kind of plate. Thầy có thể có cái loại khác ổn định hơn, không cần phải dùng những cái nẹp kia. There's only one company who use a real implant, not screw, for the anchorage. It's from Strama. Thì một công ty là sử dụng implant thì không phải là vít để neo chặn luôn, là
implant. They use a 4 mm dental implant for the anchorage of the palate. Thì dùng loại implant 4 mm để neo chặn ở vòng miệng. After moving the molars, then also change the anchorage again on the molar, then into the flaps. Thì đầu tiên là họ chi xa neo vào răng 3 để chi xa răng 6, sau đấy là lại chuyển neo sang răng 6 kéo lui răng cửa. But the problem is, when we remove the implant after using, what happened? What happened on this hole, big hole? Thì vấn đề là khi mà tháo cái implant ra thì sẽ có cái lỗ rất là to. So Straumann tried to develop this kind of resolvable implant. Vì vậy là Straumann đã nghiên cứu cái hệ thống implant mà tiêu được. Tự tiêu. Resolvable means this implant part, screw part is resolved in an ear. Nghĩa là cái phần vít là nó sẽ tiêu trong vòng 9 đến 12 tháng. But I tried to buy it, but still there is no product. They did only experiment. Nhưng mà cái loại này mà chưa sản xuất được mà vẫn chỉ là nghiên cứu. Okay. When we use the microimplant in the clinical, Trên lâm sàng thì khi nào chúng ta sử dụng minicrew? there are many books explain that. Có rất nhiều sách đã nói về vấn đề này. It is easy to understand. It can be used for intrusion, but it also can be used in extrusion. Có thể dùng để đánh lún răng cửa hoặc là làm chồi. I told you there is a wing type. Use the 90-degree position inside the bracket and connect the wire and use open coil spring fixed by the resin on the middle of the wire. Then this incisor is extruded. Có thể dùng gắn xoay cái mắc đài 90 độ và kết nối bằng dây cung lò xo để đẩy on the Bluetooth fracture piece. Dùng trong các cái gãy chân ra. And this kind of thing can be used on the impacted canine. I'll show you later. And space closing, occlusal clamping, molar control, and intermaxillary anchorage. Dùng trong các trường hợp nhiều người khác. Như là Okay, I will show you briefly the way how to make absolute anchorage in your case. thì đây là cái quy trình để có thể ngăn chặn tuyệt đối trong các ca lâm sàng. From the beginning of the orthodontic treatment, after bonding the bracket, use the microimplant from the beginning for the partial canine interaction. Thì sau khi gắn mắc đài thì sẽ sử dụng minicrew để kéo lui răng nanh một phần. Never use the power chain from 6 or 7 to canine. It make molar anchorage loss. Không nên dùng răng 6 hoặc răng 7 để đi xa răng nanh vì sẽ làm mất neo. So and next, the 6 anterior retraction is also done by microimplant and up and down elastics. Việc kéo lui răng cửa là dùng sẽ hoàn thiện bằng kéo từ implant Yes, it finished. và dùng chun lên hàm. Long time ago, it was done by J-hook, Trước đây thì đã dùng cái dây hút hết kia, but it's changed to microimplant. và bây giờ đã chuyển thành dùng vít. Let's see, one case is by Korean doctor, contracted applying lower arches, Thêm ca là có hẹp hai hàm. and upper arches expanded by conventional RP and lower is the removable RP. Thì 5 hàm lên bằng 5 nhanh. Swipes, right? And after 6 months, after 1 month of the expander, we wait for 6 months. Then go to the bracket on the lateral side, Sau đấy là mắc đài phần ngoài, extracted the first premolars, nhiều răng 4. and canine is retracted from the microimplant. Sau đấy là kéo lui răng nanh bằng vít.
Then 6 anterior is also retracted by microimplant. Sau đấy là kéo lui ra cửa vít. And sometimes intrusion is done. Đôi khi là dùng vít để đánh lún. This is the finishing. Sau đấy hoàn thiện. And let's see what happened. The comparison. Molar anterior movement, ankle loss never happened. It is absolutely encouraged. Thì trên phim là thấy là răng hàm đấy không di chuyển ra trước, gọi là nếu chậm tuyệt đối. This is my case. In the crest 2 case, Đây là cao của thầy. Hạng 2 fracturity of the upper lip and short mandible. là môi nhô và hàm dưới bị lún. I extracted the first premolars and retracted the upper molars to the backward Thầy đã nhổ răng số 4 và kéo lui răng and hàm. intruded the upper incisors. Kéo Then lui và profile đánh lún is răng cửa. changed. Và cái profile đã thay đổi. Mandible rotate counterclockwise Hàm dưới có xoay ngược chiều kim đồng hồ. as microimplant assisted sliding mechanism. Sử dụng là cơ chế trượt. Then, last, before inserting, let's find out what is the part of the microimplant. Trước khi cắm thì xem xét các cái bộ phận của cái minicrew. We call the microimplant. Here is the head, there is the neck, there is the body, Thì có 3 phần gọi là phần đầu, phần cổ và phần thân. right? Then head is double head. Usually this head maybe you find double leg, Gọi là small leg, or bottleneck, or wing head. các loại đầu thì có loại là 2 đầu, hoặc là loại đầu nhỏ, hoặc loại đầu dạng cánh. And there is a neck. Còn về phần cổ There is the head. Usually almost all of the microimplant have the 1.5 millimeter necks. hầu hết các loại vít tỉ nha là có phần cổ là dài 1,5 mm. Right? Right? 1.5. Have you ever seen the long neck, 3 to 3 millimeters? Loại cổ dài là 3 mm. Nowadays they also make 5 millimeter long neck. Hiện nay là có loại cổ dài 5 mm. This is for the MARP. Why they make a 1.5 millimeter neck? Why? Tại sao là họ sản xuất là vít với Why? 1,5 mm? Cổ Why? dài 1,5 mm. Why they make a 1.5 millimeter? Nghĩa là nó cũng phụ thuộc vào cái độ dày của cái phần mà số hóa. Depend on the thickness of the gingiva. Gingiva. Right. Good, good. Very excellent. Everybody, applaud. Because before that, the company said, or many doctors said, you must implant on inside attached gingiva. The general thickness of attached gingiva of the alveolar bone is 1.5. So they make this kind of one. But still, there are many others without the neck. When we put inside the mucosa, we don't need any leg. Các cái công ty là khuyến cáo là cắm vít ở lưỡi dính, và chiều dày của cái phần lưỡi dính thường là 1,5 mm. Nhưng mà một số loại vít là không có phần phần cổ này, vì là vít cắm trực tiếp vào niêm mạc mà thì không cần cái phần cổ. Anyway, in the future, they will change the neck sizes. First, let's see the length. Some company show this is the length. Another company say this is total length. Not correct, right? What's the length? Chiều dài là thế là tính như thế nào? Tính toàn bộ, là tính ở cái phần đầu hay là chỉ tính phần dưới thôi? So I mean, this is a total length, head, neck, and body.
Chiều dài toàn phần nghĩa là tính cả 3 phần là. And length is only the thread. Còn chiều dài thì chỉ là tính cái phần có ren thôi. So when I ask the company to bring me the micro implant 8 mm, 1.5 neck, and small head, then they give me this one. Nghĩa là khi mà thầy yêu cầu công ty đưa ra cái loại vít dài 8 mm thì cái phần ren là chiều dài 8 mm. But if I ask them bring me 8 mm, then the company consider they include the neck. Then actual length is only 4.5 mm. So in the future, from now on, we must change like this. Nghĩa là khi mà yêu cầu công ty thì phải yêu cầu phần chiều dài mà của phần ren và phần cổ riêng, nếu không họ sẽ nghĩ là cái để bao gồm cả phần ren và phần cổ. Let's consider the diameter. Thứ hai là về cái đường kính. This company say this yellow, this part is diameter. Do you think it's correct? Thì theo các bạn thì cái phần vàng đấy có Do you think thể that's correct? cái phần nhỏ hay là phần to hơn? Nghĩa là cái đường kính hay là cái phần bên trong hay là bên ngoài? Inside. Yes, Correct. it's inner diameter. The actual name, correct name is inner diameter. And this company say this part is diameter. Also, it's not correct. When I ask 2 mm micro implant, then what is the 2 mm? Where? Nghĩa là khi mà thầy yêu cầu cái vít đường kính 2 mm thì cái phần nào đây là 2 mm, cái phần màu 2 mm. Where is 2 mm? Okay. There. phần màu vàng là cái phần giống bên trái, Yeah. phần bên phải. Here. Here. Where? Where? Is it inside here? Here. Yellow. Yeah. Here is 2 mm. Really? When we said 2 mm or 1.6 mm, then this is the blue part. Thì khi mà nói đường kính vít là 2.0, 1.6 thì đấy là cái phần màu xanh. Oh. Okay, the size, diameter is the beginning of the body. Understand? Nghĩa là cái đường kính đấy là bắt đầu của cái phần thân đấy. Đâu đấy. That's our written. Yes. Trên giảng bên ví dụ thầy ngọc nữa ạ. Alright? Cách cho 2 năm What? That's not okay. That's not working. Next, the inserting technique. And in order to understand the inserting technique, we must understand the meaning of tap. Tap means make the female holes on the bone. Về kỹ thuật cắm thì đầu tiên là chúng ta đã tìm hiểu cái thuật ngữ là tap, tape nghĩa là cái cắt ren, nó sẽ tạo những cái đường ren trong xương. So, in the dental implant, we insert like this kind of technique also. It is pre-tap. Trong cái len của mình thì sẽ theo kỹ thuật Only make the pivot drill, and the implant itself make the tap. This is self-tap. Còn nếu len nào mà nó tự tạo ra được cái ren thì gọi là nó tự cắt ren. In orthodontic implant, we use only make a pivot drill, then implant itself make the tap. So we call this self-tapping technique. Trong cái vít chỉnh nhai nếu mà chúng ta chỉ cho mồi nó đấy là cho vít vào và nó tự cắt cái đường ren, gọi là tự cắt ren.
test. We use this technique when we use very small, very tiny microimplant, or when we insert in the very big cortical bone place. Thì ta dùng cái kỹ thuật này là khi mà đối với các loại bít rất nhỏ hoặc là khi mà xương vỏ quá dày. But in almost all of the case, we do use like this. It is a self-drilling technique. Nhưng mà trong hầu hết các trường hợp thì chúng ta sẽ dùng cái kiểu là So I recommend you doctors do the self-drilling. không cần con mồi. Because self-drilling is less operating time, less invasive, less morbidity, and more bone implant contact. Thầy khuyên là chúng ta nên sử dụng kỹ thuật này vì nó sẽ nhanh hơn, ít xâm lấn hơn và có nhiều tiếp xúc giữa xương và bít hơn. Also, many doctors say when we do the self-drilling, the mechanical gripping, mechanical locking is stronger. So no longer we use the pivot drill. Thì cái loại bít mà tự quan thì nó sẽ có cái tiếp xúc giữa bít và xương nhiều hơn. I told you a quarter of a single ampoule is sufficient. A quarter. Khi gây tê thì dùng 1/4 ống tiêm là đủ. Do not anesthetize the PDL around the microimplant. Thì nó sẽ không làm tê cái vùng dây chằng. Then after inserting the microimplant, it is mechanical retention, so we must test the mobility. Then there is the pedal test. There must be no mobility at all, zero. Trong khi cắm bít thì dùng cái máy test pedal test thì là sẽ không bị lung lay. In dental implant, one is also possible for the initial fix is enough because of the osseointegration. The orthodontic implant never happened osseointegration, so mobility must be zero. Thì đối với loại bít chỉnh nha thì cái mức mobility đó là không. Then how we can insert without making the mobility? Thì làm sao người ta có thể cắm bít mà không bị The thing we must avoid during the insertion is the opening. Thì trong lúc cắm bít là tránh bị lắc. Opening means moving of the head during the insertion. Nghĩa là cái bít nó đổi hướng trong khi cắm. Then, which one? By hand driver or engine is better to prevent this opening. Thì liệu là dùng cái vặn bằng tay hay là bằng máy thì nó sẽ đỡ bị lắc hơn. Opening make the bone widening, Khi lắc thì sẽ làm cái xương nó bị rộng ra, especially on the cortical bone. đặc biệt là vùng xương vỏ. Which one do you think is better? Hand driver or engine? Thì cái loại nào bạn nghĩ sẽ tốt hơn là bằng tay hay bằng máy? Đây, driver. Driver. Engine? Yeah. Yes. Because where mechanical retention is a cortical stabilization, so we do not make a damage on the cortical bone. Bởi vì là lưu giữ cơ học là phải chủ yếu xương vỏ nên là không được. There are many ways xương vỏ. to insert the microimplant. This kind of short hand driver, long hand driver, this kind of angles by hand driver. But nowadays, I recommend your doctors Trước đây thì các loại tay cắm bít có loại ngắn dài hoặc là loại khuỷu vặn bằng tay. We change the battery, maybe off the battery. Lòng cho đi đi cho. Chỉ bị lòng nó tại vì engine. Thì thầy khuyến cáo là nên dùng cái máy cắm implant hoặc là máy cắm bít.
this Korean doctor said, when you use the motor driver, it has more higher success rate than hand driver. Thì bác sĩ Kim là đã khẳng định là dùng cái cắm bằng máy thì sẽ tốt hơn, tỷ lệ thành công cao hơn đối với bằng tay. And how strong, how fast we insert the implant. Thì chúng ta sẽ cảm biết về tốc độ như thế nào. First thing, we can make a hole in the root. Tiên là có thể suy nghĩ là chúng ta có thể cắm một lỗ trên răng. Why? How we can make a hole on the root? Thì tại sao mà chúng ta có thể cắm một lỗ trên răng? Is it by force Bằng lực hay là or by speed? bằng tốc độ? What do you think? Damage to the root. Nghĩa là khi mà tạo ra lỗ trên răng này thì cái nguyên nhân là do là dùng lực quá mạnh hay là tốc độ quá nhanh. What do you think? What do you make the Lực how không đủ thì tốc độ không chạy được. you make the damage of the root? Lực không đủ thì tốc độ không chạy được. By force, strong, or speed? Speed. Yes, this is by the speed. So we must determine the strength, the force, and speed when we use the engine. Vì vậy là khi dùng máy chúng ta phải chọn cái mức lực với tốc độ. So in order to prevent that kind of damage, we must use under 30 RPM. It means 1 ton in 2 seconds. Nghĩa là khi cảm biết thì nên dùng cái tốc độ là dưới 30 vòng một phút, nghĩa là 2 giây lên một vòng. Right? 30 ton in a minute. 30 vòng một phút. 30 round in a minute. Right? 1 round in 2 seconds. Then next, how strong? There are many peppers from Japan. We must use 5 to 10 newtons. It means 500 grams to 1 kilogram to insert. Về lực thì là các cái bài báo của Nhật thì khuyến cáo nên dùng 5 đến 10 Newton cm. But it's too weak. As I told you, about 2 months later, the force becomes 50%. Then when it becomes weaker in 2 months later, it becomes 2.5, 250 grams or 500 grams. So it is easily removed when it pulls. Nhưng cái lực này là hơi thấp, thì là để nói trước là sau 2 tuần thì cái lực để tháo vít nó đã bị giảm đi một nửa. Nếu mà dùng lực nhẹ thế này thì nó sẽ dễ bị tháo hơn. Where this kind of calculation come from? And it's because of this. And the crown implant, the elliptic torque is 35 to 50. Cái implant của mình thì cái lực xoắn để cắm là 35 đến 50 Newton cm. And the force is proportional to the scale of the radius. Cái lực này là tỷ lệ thuận với cái So bình phương của bán kính. one quarter of 35 is about 8 Newton. So they said use about 8 Newton at most, or at most 15. Thì cái lực bình vít là bằng một nửa so với implant nên là chia tỷ lệ thì nó sẽ từ 8 đến 15 Newton. For the Ozeo integration. But as the doctor told, Ozeo integration is no longer necessary in orthodontic implant. So we must use stronger, enough. Nhưng cái con số này là áp dụng cho cái trường hợp implant là có tích hợp xương, còn vít là không tích hợp xương nên là dùng cái lực xoắn lớn hơn. But not to make necrosis. So I recommend at least 25 Newton to maximum 45 Newtons, depend on the place. Thì thầy khuyến cáo là dùng lực 25 đến 45 Newton. And speed is less than 30 RPM.
Tốc độ là dưới 30 vòng trên phút. It is best. Đây là tốt nhất. So this engine, when we use this engine, we can control the torque. This something means the torque. Now we can control the speed also here. So something like this, 30 to 30. It is the same. Then another thing, we must consider considering the newtons, we must consider the breaking point of the microimplant. Chúng ta cũng phải xem xét cái mức mà gây gãy vít. The smallest microimplant we use is 1.2, but it will be broken using about 12 newtons. Cái loại vít nhỏ nhất mà sử dụng là 1.2 thì sẽ bị gãy khi mà dùng lực khoảng 12 newton. So if I use about 30 newtons, I cannot use it. Việc nếu tôi dùng lực 30 newton thì tôi dùng loại vít 1.2. Also be broken on the 30. So I cannot use it. Loại 1.4 cũng gãy khi dùng 30 Now newton. what is the smallest one I can use safely without breaking as a 1.6? Để mà dùng được cái lực 30 newton thì loại vít nhỏ nhất sẽ là 1.6. So let's use LS 1.6 and 1.8 and 2.0. Thì Because of the brakes. chỉ nên dùng các cái loại là 1.6, 1.8, 2.0 đường kính. The most common, the commonest problem inserting the microimplant is the loosening. Các cái vấn đề hay gặp khi cắm vít đó là bị lỏng vít trong khi cắm hoặc là khi kéo. Either breaking or inflammation Bị gãy doesn't vít happen hoặc là so bị viêm easily nowadays. hoặc là tổn thương các cái tổ chức giải phẫu. Some microimplant with the hexa driver, then break the head or sometimes broken. But this kind of thing doesn't happen when you use the engines. Một số vít thì bị gãy cái đầu hoặc là bị gãy luôn khi cắm, nhưng mà hình thường là ít xảy ra khi mà dùng máy. But if you use too wide, too thick, and short one, it's very strong. But sometimes make a problem. What? Break the cortical bones. Nếu mà chúng ta sử dụng cái loại vít mà rộng nhưng mà lại ngắn thì nó rất khỏe, nhưng mà một số trường hợp là làm vỡ cái xương vỏ. So when you choose the microimplant, we must consider the adequate length and diameter ratio. Việc khi cắm vít là phải chú ý đến cái tỷ lệ giữa chiều dài và đường kính. So I recommend you to place with the adequate length and adequate diameters. Việc thầy khuyến cáo là cắm mấy cái loại vít có chiều dài và cái đường kính vừa đủ. The low success rate is where the cortical bone is very thick and the amount inside the bone is too small. The least length inside the bone is 5 millimeters. It means including 1.5 millimeter in the cortical bone and 3.5 millimeter or 4.0 millimeter inside the cancerous bone, then it is enough. Cái chiều dài của vít trong xương vỏ là khoảng 1.5 mm, và nó rút khoảng 5 mm. And the last thing, where to place, where. In order to understand the where, we must understand the implant is moving without losing. Moving without losing. It means it is movable, but pull out. Nó lay mà nó không rơi ra. Okay.
let's see, moving without losing. The implant is held by the bone using the force, we call it compression force, pull out. Cái implant là được giữ bởi xương là bằng cái lực Compression force. lực nén. Because it is a screw. When screw go inside the bone around the implant become compressed. Khi mà cắm vít Hai vào implant. thì cái xương xung quanh cái bị nén lại bởi cái vít. No osseointegration. The compression Không có and cái it is xương mechanical retention. mà hoàn toàn lưu giữ cơ học. Right? This is why this kind of thing happen. What? This is losing. Everybody knows. When the microimplant is losing, moving, then we call it. It failed. It took off and insert again. Right? Khi implant bị lỏng thì nó Understand? tạo ra và cắt. But when we peel, it remains still. When we use the force too smooth, then is this implant never move Khi mà or sử dụng- move? khi sử dụng lực thì cái răng nó đi di chuyển, còn implant thì nó không di chuyển không? What do you see? Move? Di chuyển Răng. được hay là không di chuyển cái vít ấy. Move? Move? Right. Move without mobility. Yes, move. Why? Let's see. At least 0.4 millimeter move average without mobility. It's moving. Nghĩa là cái vít nó vẫn có di chuyển khoảng 0,4 mm và vẫn trung Sometimes. bình nhưng mà không bị lung lay. 1.5 millimeter moved, Đôi khi là di chuyển đến 1,5 mm but we cannot see chúng ta không thấy được cái lâm sàng because there is no mobility. bởi vì là cái vít là hoàn toàn không bị lung lay. It looks like remain still, same place, Thì nhìn trên lâm sàng có vẻ là nó vẫn but đứng actually yên, it moved. nhưng mà thực tế là nó có di chuyển. So we must remember, unless it can move about 1 millimeter or 1.5 millimeter. Then another thing, why? Then why there is moving but not mobility? There is no mobility. Vậy là tại sao mà nó di chuyển mà lại không bị lung lay? Because the 1 millimeter of the bone around the implant is devitalization. Tại vì cái xương xung quanh vít là 1 mm xương xung quanh vít sẽ bị hủy khoáng. Not necrosis, no necrosis, but Không. devitalization. And Không bị hoại tử mà bị about 1.5 months later, 6 weeks later, it becomes stable again. Blood supplied again. So it's moved 1 millimeters, but looks like remain same place. vì vậy là nó vít có thể di chuyển khoảng 1 mm nhưng mà không bị lung lay. Okay, another thing. If the implant is placed not contacting the root, but 0.6 millimeter around the root, then root reduction occurs without the root contact. Một vấn đề khác nữa là khi mà cái vít mà ở gần chân răng khoảng cách là 0,6 mm, kể cả không chạm vào chân răng thì cũng có xảy ra hiện tượng là tiêu chân răng. And sometimes ankylosis can Đôi khi occur. là bị dính khớp. So we must place the microimplant
away from the root about 2 millimeters. Vì vậy là luôn luôn phải cắm vít cách xa chân răng hoặc là thần kinh ít nhất là 2 mm. This is the basic concept. Và đây là cái nhiều khái niệm cơ bản. Let's find, is there any root, interradical space which have enough space for the implantation? Vì vậy là chúng ta xem cái khoảng giữa hai chân răng nào mà có đủ khoảng cách để cắm vít. If we insert the 1 millimeter microimplant, then we need 5 millimeter space. Nếu chúng Then is ta, there any 5 millimeter space between the root? nếu chúng ta cắm vít 1 mm thì Then what's the chúng ta phải result? cần 5 mm khoảng cách giữa hai chân răng. Nhưng mà Then we cannot insert between the root, right? nhưng mà cái khoảng cách 5 mm thì không có. So from now on, never insert between the root. That's the result. Cái kết luận là không bao giờ cắm ở giữa hai chân răng. Then, if we do not insert between the root, where? Nếu mà không cắm được giữa các chân răng thì sẽ cắm ở đâu? This is the place I prefer. On the palate, this part of the molars. Đây là các cái vị trí mà thầy ưa thích, đó là ở vòng miệng hoặc là ở It hàm. is away from the root, right? Thì là luôn luôn cách xa chân răng. Not between the root. But there are many other places. Nhưng mà còn có nhiều vị trí khác. This picture is made by Taiwan doctors. It is conventional way between the root, but I told you never use between the root. Then outside the root. Đây là bức tranh của bác sĩ người Đài Loan thì những Or cái vị giữa là vít và giữa chân răng, còn bên ngoài là above the root. cách xa chân răng. Let's find this kind of a place. Basically, one thing we must remember, when we retract and intrude incisors about 5 to 16 degree, about 10 degree upper, and 200 gram force is necessary. It is basic concept. Considering this, let's find a good place to implant. Như là chúng ta kéo bằng cái lực tích khoảng 5 đến 6 độ. Still now, many doctors say insert like this in non-extraction case, 4 millimeter above the gingival line, in the attached to the gingiva, and the extraction case about 8 millimeter. But there is no base. They make a mistake, so they will use. Có một bác sĩ khuyến cáo là cắm khi mà ca không nhiều răng thì sẽ cắm cách dây cung 4 mm, còn các ca nhiều răng thì cách dây cung 8 mm, nhưng mà cái này không có bước được. Không nên. Another way. I also follow this picture. I love this one. Còn thầy thì thầy thường But it also thích cắm theo cái kiểu này. make failure. So do not insert anymore. Nhưng mà kiểu này cũng hay bị thất bại nên là không nên làm. Also this kind of way, use the foul arm, extension arm, surgical hook, not anymore. 2 millimeter away from the root. You cannot use it like this. Then this, you can see that this picture, this company say they insert above the root. Thì công ty này là cắm vít phía trên chân răng. If there is a patient who have a very deep vestibule, then you can insert like this. Ở bệnh nhân nào có cái tiền đình mà rất là sâu thì có thể cắm theo cách này. In Caucasians, white guys, but we Asians usually do not have deep vestibule. Thường là người da trắng thì mình Yeah, well, we can implant. Let's compare the cortical bone strengths or of the mandible and maxilla. The bone above the quality 3 is a favorable strength. 1 to 3 is good. Then anterior, posterior mandible and maxilla alveolar bone is above the quality 3. So you can implant
any place of the mandible and maxilla, anterior or posterior, mật is độ possible. xương là trong mức 1, 2, 3 thì có thể cảm biết ở bất cứ vị trí nào. Only when we insert maxillary tuberosity, the cortical bone is very thin, around 0.5 mm. So must be careful. Ở cái vùng lồi củ ở trên thì cái xương ở đây mật độ thấp nên là phải cẩn thận. Of course, I tried on the maxillary tuberosity Thầy đã thử cắm vào vùng vertically, but it's useless. If you want to use it, you can insert like this horizontally. Then use the power to retract molars. Nếu mà bạn thích cắm ở lồi củ thì bạn nên cắm theo hướng ngang nhưng không nên cắm hướng dọc mà dùng cái úp để kéo. And to how old you can use it? There's a 14-year-old on the eruption tooth. Even when it is separated from the tooth gum, it is very dangerous. So I never recommend. Những cái là 14 tuổi năm 7 năm mọc thì cũng không nên cắm ở cái vùng đấy vì để cắm vào năm 7. I used very young ones after full eruption. Okay, many doctors try to find the space between the roots. Not usually. Only one place. There's a very thick gingival thickness, about 5 millimeters, on the palate of the 5, 6, 7 here. And it's about 5 millimeters. So when I insert microimplant here, I use more than 10 millimeters. I told you 5 millimeters in the bone. Cái vùng vò miệng có cái niêm mạc rất là dày nên là khi cắm ở đây phải dùng cái vít dài 10 mm. So this is a Korean doctor. He said when he insert incisors, why not insert above the root? Thì bác sĩ Lee cho rằng là khi cắm vít răng cửa thì nên cắm ở phía trên chân răng. So only two places here, not between central incisor. You need the incision. So I recommend between central and lateral incisor for the anterior intrusion. Để đánh lún thì nên cắm vít giữa răng 1 và răng 2 chứ không nên cắm ở giữa. Above the root, the average length of Asian people of the upper incisor is about 10 millimeters. So insert 12 millimeters. We prefix later. And in lowers, the average length is about 9 millimeters. So more than 10 millimeters. Thì chiều dài trung bình của chân răng cửa đây là khoảng 10 mm. And other place, no, it's not good. This is the place I recommend all of you to practice. 5 places in upper arch and 5 places in lower arch. I'll show you one by one later. Okay? Đây là những vị trí mà thầy giải thích và thầy And times trình bày for the practice. And the textbook, he is the professor in Seoul National University. In his book, he said the favorable space, favorable site in the upper arch is between lateral and canine, between second premolar and molar. I'm sorry to the doctors. I said, do not use anymore. Bác sĩ Kim trong quyển sách của ông thì ông biết là vị trí cắm vít ở trên là giữa răng 2, 3 và giữa răng 5 và 6 nhưng mà thầy The lower also same. They said with this kind of angulation, use between the root. Do not use anymore. And where? Nên cắm giữa các chân răng như thế này. Let's see. And lowers, finish the root for the intrusion. And when you say the canine and first premolar, there is a bone, not on the buccal side, on the lingual side. Here. Ở xương ở vùng răng nanh và răng nhọn dưới ở phía trong nhiều hơn. And on the buccal side of the first and second molars, here, also there is a bone. Ở mặt Outside the răng 6, 7 ở dưới có nhiều xương. This is the buccal shaft, and this side of the second molar is
retromolar pad. Cái vùng này gọi là vùng concept thì là Then first we insert this kind of gummy smile creation for the upper inside the intrusion. 8 months, he said, gradually, I don't think so. Do you think it become better? bạn cũng nghĩ là cái bức ảnh này là Already did, right? Already did. Because when we do the inside the intrusion, this kind of premaxillary drooping is effective. But if there is a gum smile on the molars, not so effective. nghĩa là thưa thầy là khi đánh lún răng cửa thì cái vùng răng nào cũng phải đánh lún thì để cho cái lợi. In conventional way, there are this kind of ways for the intrusion of upper incisors. JU corresponds intrusion arch, leakage is the utility arch. Trước đây là các cái phương pháp đánh lún là dùng hết kia hoặc là dùng cung đánh lún. And it is very popular for the inside the intrusions. Hiện nay dùng bít thì theo cái hình ở dưới. Which way? Coil spring, power chain, thread. Thì có thể dùng lò xo hoặc là Do you want to use hoặc là kim chỉ. intrude to the incisors? Which one do you want to use? Thì là trong ba cái cách lò xo chun chuỗi với chun chỉ thì là chị thích dùng cái cách nào để đánh lún răng cửa? Thì dùng cách nào? Coil spring, Lò xo hay là Okay. chun? coil spring. Why? Really? Then you will make a great big problem. I'll show you why. Thì thầy bảo nếu không lò xo thì nó có vấn đề. They said, why not use elastic thread? Why? Thầy bảo tại sao nó không dùng kim chỉ? This picture is also thread. Why so many doctors say like this? Okay, let's think how we expand the net. Then where? In the beginning, everybody said between the central incisors, but you usually need incision. I don't like this. So I try to implant between central and lateral incisor without the incision. Thầy không thích kiểu cắm giữa hai cái răng một mà thầy thích cắm giữa răng một với răng hai. And it also good above the attached gingiva and to the pre-gingiva. Like this. Sometimes it's swelling, but it's okay. Thì có thể cắm một chút vào phần lưỡi gì đâu. Someone uses a coil spring. And some doctors recommend when to intrude the 4 incisors, why not implant between canine and first premolar? Số bác sĩ là khuyến cáo là cắm mít giữa răng 3 và răng 4 để đánh lún răng cửa. And this Japanese doctor said, use the utility arch and insert the implant on the extraction site. Then 6 anterior can be intruded. Thì bác sĩ người Nhật này dùng cách là dùng cung tiền ích và cắm mít ở cái vùng nhiều răng để đánh lún răng cửa. And you see how much force, how much is the force of this one side? It's a 50 gram. Lực đánh lún ở một bên là 50 gram. So if you control the force 50 gram by foul chain or a coil spring, you can use it. If the force is above 50 gram, it's very, very dangerous. That's the reason why I use the thread. Thread only exert about 60 gram at most. Thì nếu mà các bác sĩ mà dùng phun chuỗi hoặc là lò xo thì là phải chú ý về để lực dưới 50 gram. Using this kind of minor tools, intrusion can occur without the root rejections. Để tránh cái tiêu chân răng. This is what we do practice from now on.
Đây là cái hình mà các bác sĩ đã thực hành hôm nay. Okay. Yes, we have more. We have. You want a little bit practice for now? No, no, engine. Yes, we have. Yeah. We will practice first. You should do first. Chúng ta đã thực hành cái tập hít ở nâng cửa. Tên on Đây là đúng nâng cửa. Give the engines all of them. two floors and one. One engine for two person, okay? Instead of spring. Tại sao thầy thích dùng phun nhì hơn là so? The force we use in the orthodontic treatment is that when it retract, move the body in about around 100 grams. Khi mà dùng lực trong chỉnh nha để di chuyển thực tiến thì để dùng lực 100 When you extrude the tooth, Dạ, we cái là need môn nữa mà bác trưởng about cái 50 gói grams. vít này là khi mà lực trồi răng cái thì chiếc khấu cho bác khoảng 50 gram. học phí của But bác for the cái intrusion, gói này nó we need only cái vé 50 grams, 10 to 20 grams. Nhưng mà khi đánh trồi răng thì dùng lực 15 gram. Tức là This is 10 đúng không? grams. Giá hiện tại 1.200 đô đúng không? This dried bread is about 20 grams. If you use more than 50 grams, what happens? Nếu mà dùng lực hơn 15 gram thì sẽ thế nào? Chân răng sẽ tiêu. Chị Phát This is bác very dangerous. Đây là rất nguy hiểm. So if you use a coil spring, trên bàn đây còn một cái you will make this kind of thing happen. Nếu mà bạn dùng cái lò xo thì có thể So tiêu. please dạ use bác là một cái máy này meat. chưa có vít vít là 600.000 một con nhưng mà nó có cái gói ra không vít There is no pain. 45 Purple triệu is vital. gói 40 triệu hai gói Only when we apply strong force, then patients say a little bit painful. So when we do intrude insiders, the root reduction occurs. So we must take X-ray at least once in month or once in a month. We must take X-ray whenever the patient comes. Khi đánh trúng thì chúng ta phải chụp X-quang 1 đến 2 tháng một lần để kiểm tra xem có tiêu chân răng hay không. When the root reduction is discovered, first let's stop the treatment at least 4 to 6 months. Remove the wire. No drug make a root again. It's impossible. So just wait. Nếu mà tiêu chân răng xảy ra thì chúng ta nên chờ đợi 4 đến 6 tháng, tháo dây thun và chờ đợi thuốc thì không thể làm cho chân răng hồi phục được. When root repairs, then start the treatment again. Or if the root reduction is severe, please stop the treatment and say the patients, I cannot do anymore. Nếu mà tiêu chân răng mà có cải thiện thì sẽ điều trị tiếp, còn nếu không cải thiện thì phải dừng điều trị. If the root reduction is iatrogenic occurrence, it's made by the doctor. The responsibility is 100% for the doctor. Mà tiêu chân răng là cái biến chứng mà do bác sĩ gây ra. So even if we can intrude with a coil spring like this, intrusion is prominent, but there is dangerous, so please use strength. Thì đánh đúng bằng lò xo thì giữa cái tiêu chân răng chúng ta nên dùng cái phun chỉ. Okay, everybody have that? First, let's practice. Did you give them already 16 to 6? 16 Only 8? đang bấm vào. Sorry, for the inside intrusion, I recommend you to use 1.6 to 6 millimeters. But Đánh đúng răng cửa thì today's practice, I made a mistake, 1.6 to 8 millimeters. Please try practice with that, but in your clinic, please use 1.6 to 6 millimeters. để đánh đúng răng cửa thì thường
6 nhưng mà hôm nay do là thầy And nhầm this is for the anteriors. The force can be used 25 torque, 25 newtons. So when we use this engine, press the LED button for 2 seconds. Then here is you can see the 30. Then press the LED button again. It changes to 35. Again 5, 10, 15, 20, 25. It is enough for the insiders, for the anteriors. cầm vít ở răng cửa thì nó dùng lực là 25 Newton. The next one is reverse. When you put it, you can see the R. R means remove. Reverse. Cái nút thứ hai là để chiều xoay, nghĩa là chiều mặt vào, chiều mặt ra. Unfortunately, the sound of inserting beep, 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 and removing is the same. So, press check the R. If the R, you cannot insert again, tay của mình thôi đúng không? delete the R. Then the bottomless one is the RPM. RPM is Cuối cùng là chỉ changed tốc độ. from the small number to the horizontally. 15, 30, and bottom blue and lowest one is the same. You can hold with this, like pen grip, or you can hold like this. Còn có hai cái nút thì là để bật vít. Good, you start. Nút trên và nút dưới đều được. Okay. Then let's use 2. This time, sorry, I made a mistake. One six one eight. Thay vì cái của thầy là để ta căn cửa vợ. 1628. 6 và thầy này kêu mình bị lộ. Please take 2 of these. Then and sometimes Chỉnh cái 25 này từ dưới. between the central and lateral incisor, you can find 12 millimeter. The deepest point is 10 millimeter, and 2 millimeter above it is 12 millimeter. And this is the direction how to insert. This is the horizontal, and we must change to 30 degree above. You see? 30 degree above. Not horizontal, 30 degree above. 30 degree. 30 độ. Các anh chị nhìn thấy vị trí của thầy đã vẽ từng cái nhá. Like this. Okay? Degree. Not horizontal. It's horizontal. Anh em phải có quay trực tiếp. Thì là không cắm theo chiều ngang mà phải check 30 độ. In lowers, Dưới lên. 30 degree downward. Thầy đang cắm hàm trên. Okay? Lúng răng cửa. Đốt hàm cửa hàm trên. Hàm trên là được. Vào đây. Này. Thấy đi nghiêng chết 30 độ một tí nha. Set Nó làm như thế này. 30 degree 20 độ lên. 30 degree 30 độ xuống. in. Up. This is 30 degree up. But 30 degree to the horizontal. Horizontal. This is the following the occlusal plane. Yeah, this is the occlusal plane, right? 30 degree above the occlusal plane. Then above the root. Understand? This is a parallel to the occlusal plane. 30 degree above the occlusal plane.
Take off. Cái dài bao nhiêu nhỉ em nhỉ? 1.6 nhân 6 ạ. You need the surgery here. vị trí đó và trên cái thanh long các chị biết thấy rõ ràng là người ta làm cái gì, thậm chí là cái đó người ta sờ sẽ biết là khi The nó core is hand. It makes it right. RPM is 60. So yeah. Okay. hai And cái đó em sợ take it. Em hỏi bên em. chị hỏi bên nhà Between central and lateral incisor. This is 12 degree and parallel to the anterior plane. And we will do something in the over. máy cảm điện đây là sự quyết định lựa chọn Right. Let me see. Yes. So take the 1.6. 1.6. Em mong những cái viết mà em mong những cái 1.6 Nhân 8 chứ không 16 mà. 1 chấm đấy là không phải là đáng nghĩa là 1.6 nhân 6 nhưng mà không có nên là chuyển thành 1.6 nhân 8. Đúng ra là 1.6. This is a speed. Đây là 1.6 nhân 6 nhỉ? This is a total. Em nhỉ? Kiểu trên kia mình ghi 1.6 nhân 6 thôi. Đúng rồi, nhưng mà hôm nay không có nên mình phải dùng cả 1.6 nhân 8. Thì mình dùng cái 1 chấm No, that's impossible. của anh Focus to có. be. Endodontist is about 1 meter or 2 meter. Impossible. This is the plant following the open plant. So we need 30 degree upward. Then it is placed above the root. Right? Nhưng 30 độ. Usually in the mouth, so like this. ông ấy sẽ đi nghiêng khoảng 30 độ. Understand? 30 độ vừa nói là đi khoảng 30 độ. This is the 30 degree, right? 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 Okay? 30. No, on the incisors. So you see, there's above 30 and the incisors only for the intrusion. In other place now, I change it, and always for the incisors. Okay. Always. Okay. You look till the end. Then. Đến cái lúc cuối cùng 30 độ và 30 độ. Đến lúc cuối cùng mà Xoay dần. Okay? You can see a little bit of the root. See? And remove. Yes. This is for remove. Here is out. Here is out. And it is for Và mình remove. tầm này cho nó phải tầm. Okay? You can do it. rồi cũng ngược lại cái đây là cái vào này ấn một lần nữa nó là cái đi ngược lại trong cái trường hợp mà mình bị răng thì And here is out. Okay, you can do it. Horizontal. Then there is the root. This is central and lateral incisor.
21, 22, right? Here is the implant. When you insert horizontally, then the distance between the root is short, and it is moved the 30 degree, the distance becomes longer. So when you introduce the root, and it introduced like this, there is no possibility of contact with the root. Understand? Bên này nối là không chạm mà. Tức là phải giữa 2.5. This is better for make the distance between the root. What? What's a 90 degree? 90 degree means like this. Tức là Or trên 80 here? 90 thì Có nguy cơ đâm vào chân răng. What's a 90? This one? This one? Ninety degree means I told you when this is 90 degree, right? Then the distance between to the root. Here is the root. cái chân răng, Root is the distance is too small. cái chân tức là cái chân nó Lên như này nó sẽ tránh được tránh gió. Đi thẳng như này là nguy cơ vào chân con răng. Nó sẽ tạo ra được bút chì. Ai có bút chì không nhỉ? You can see here is the root. Then which one is the root? Insert like this over here. This is better. Do not contact the root. So this angle is better, right? So use the 30 degree. Tức là vào higher. vỏ xương rồi bắt đầu If we insert like this, chuyển hướng. you can touch the root. Không chuẩn được. Cứ 30 độ Over cắm. 30. Okay. Em hỏi ông rồi. Chỉ 30 độ cứ thế Ok. này cắm Ở đây vẫn vào độ không chuyển hướng như là trong xương trong này. không như bên trong này không. Cái này thì cứ cắm thẳng 30 độ thẳng từ đầu đến cuối. Thế sao bữa đấy ông ấy xoay ra bên dưới? Ông xoay đây là chẳng qua là ông vướng đây này, vướng đây này, vướng đây để là nó dễ thôi. Ông vướng lúc mà ông đánh sâu vào thì ông vướng răng này này, ông xoay đây thì nhưng mà ông vẫn để 30 độ. Nghĩa mình cứ cắm thẳng như này luôn, 30 độ. Cứ 30 Sao độ. rút luôn ạ? Nhưng mà cái lúc mà ông đưa vào ông chạm đây thì đấy thế nó sẽ để này, nhưng mà ông vẫn nhớ 30 độ. Ông vẫn nhớ 30 độ hết. Go to the gingiva to the position is 15, 1.5 millimeters above the gingiva line for the intrusion. And force is very weak. Thì trường hợp này là trong cái kéo răng cửa thì hai cái răng số 4 số 5 bị trồi nên là thầy cắm cái lún thì là thầy cắm trên cái đường lợi là 15 mm. So here is a very simple way if you wanted to really very close to the root, you can check with the nail. Cut the nail 1 millimeter, then use the scotch tape. Stand position here. If you wanted to implant, can take the X-ray, then check the root. It is the position near to the root of the first molar. Then, when you implant, change the position to the distal. Then it can be implanted very close to the root. Another way, make this kind of grid. Then take the X-ray, and without removing the grid, you can put through the grid. It's a very simple way. Có một số cách để xác định Cái này chụp phim phải chuẩn. dùng một cái mẫu kim loại hoặc là cái lưới sau đấy đặt vào cái phim để xem là cái vị trí nào là phù hợp. Okay, next. For the molar protraction, forward movement. Chỉ cần răng hàm lớn. This is a prosthetic case, and I protracted the upper molars forward and retracted the lower incisors backward. Ca 3 thì thầy chỉ cần răng hàm lớn lên và kéo răng cửa. At the beginning, I implanted between the canine and first premolar, or between the first and second three molars. But
here is the swelling and the root contact. So, another place, I wanted to move forward of the 6th and 7th, then the safest way is here on the palate between lateral and canine, and we can use this kind of lingual button. Then I check with the X-ray. It is looks like between the root, but actually it is away from the root. Thì để chỉ cần răng hàm thì thầy cần tóm biết ở mặt trong giữa răng 2 và răng 3. If you use the 6 millimeters, then it never touches the roots. Thì dùng loại biết dài 6 mm thì sẽ không bao giờ bị chạm chân răng. Or after inserting, you can bend this kind of wire with 1825. It's a power I bend it by myself and bolt it on the bigger side of the first molar and protract the molar to the forward. Có thể tự chế cái hút này là bằng dây 18-25 để làm cái hút tự kéo. It's a very safe way. Next one is the protraction of the lower molars. Usually on the textbook, they said between the lateral and canine on the back side, but it touched the roots. So I should change between the canine and secondary premolars. It's troublesome. So the good way and safe position is here on the lingual side, between canine and first molar or first molar and second molar. It is a very safe place. There is no root, no artery. Để chỉ cần răng hàm dưới răng dưới thì trước đây là thầy hay cắm ở mặt ngoài giữa răng 2 và răng 3 hoặc răng 3 và răng 4, nhưng mà vị trí này hay bị chạm trên răng nên là bây giờ thầy chuyển vào cắm ở mặt trong giữa răng 3 và răng 4. These two places is a forward movement of the upper and lower molars. And it is positioned 5 mm away from the gingiva and inserted to the 90 degree vertical. No angulation, just the vertical. Okay, please practice 2. You use 16 to 6. We use 16 to 8. And in the clinic, please use 16 to 6. Thì để cắm biết thì chỉ cần răng hàm và cắm mặt trong bên này thì cắm cách đường biên là 5 mm và hướng cắm là thẳng đứng. Insert the vertical. Dùng vít thì là dùng 1.6 x 6 x 6. Oh, why you do that? Why? Yes, it's so. Yes. Thế là bây giờ mình bắt là trong. Cái này là thầy bảo bắt ở trong. Cái này bắt mặt trong. Cắm vào trong. Cắm mặt trong. Đây nó tặng. 1.6 mà. Bên trên là 23, bên dưới là 45 à? Em có nhìn chữ gì trên kia đâu. À, cái kia là bên trên là răng 34. 34. Trên là 34 à? Dưới là 45. Vậy thầy cắm phía trong nha. Ủa em tháo cái con đó của em ra nữa à? Em xong để đó mai mốt là em lấy cái đó em chỉ cho bệnh nhân chứ. Em mở con ra, em lấy con khác, em lại đúng vị trí nào. À đã tháo hết rồi hay là đem lấy cũ đi cắm à? Các bạn kinh tế quá. Vì này chị Liên làm sao bán được hàng? Không ai bán được hàng nhưng mà các bạn kinh tế đưa cho bệnh nhân nhìn thấy cái vật phẩm bệnh nhân nó sợ. Nên cắm ở giữa răng 3, răng 4, nhưng mà nếu mà răng 3 rồi răng 4 nhìn dương thì có thể cắm giữa răng 4 và răng 5.
not go to the root. By yourself. Yeah. And what from? Yes. Who was here? Never do it like this. Okay? Yes. Yes. Yes, yes. No, no. Yes, yes. Yes, yes. About the top of the course. 25 is enough. 25. Yes, yes. Yes. Okay. Let's do. I will check. No. It's regulated like this. Let's see the engine. Let's give me the engine. Please follow me the engine. You see? You insert it like this. Here is angulated. So. Cách 5 mm mà. Bây ông đang tháo ra. What's it? Sao cái chân nó đen lên? Gãy. No, it's too small. Sao nó đen lên? Không, đấy là cái màu hay là vết gỗ. Another one. Cái này nó là 1.0. Yes, this is better. You see? Dài quá. 90 degree. Not you insert it like this. Right? But here. Thẳng với trục 90. It does not touch the root. But if possible, between second and third. Làm sao mà đưa được như vậy? Nhưng mà ôm không chặt. Hôm vừa mới xé mà. độ khít của mỗi hãng nó khác nhau. Cái này bà Đây tòm rồi. Anh lấy cái mới đi. Đây là anh mang theo. Anh mang gì ạ? mình làm nhiều lần. Away from the root. 엄마야, 이거 왜 이렇게 헤드가 고정이 안 돼? 고정이 안 되는 애들 있네. Cái kia lại ở hàng trên là giữa 23 hoặc là giữa 34 đều được. Okay.
Để gì gần thân 6? This is correct. Cái này nó đi vào chân răng. Okay. Cái này làm sao vào chân được? Trên là răng 3, 4. Đây răng cửa nó sẽ ra ngoài. Trên là 3, 4 hoặc 4, 5 đều được. Mở thế. And this is the reverse. Không mà 1.6 mà. Và số vòng quay Thêm mà Okay. dài đến cổ hay là đến gen đúng siêu dài á, siêu dài Thì cắm ra ngoài thì nó không chỉ là cổ này. You did angulate like this. This is not good. You touch the loop. cái này nó gần quá. Like this. Vertical. Vertical means no angulation. Not to the bottom. Okay. Okay. No artery, there is no artery. But there is a root. Here is no artery, no rubber. But if you angulate to the bottom, then there is a irritation back to the root. complication of inflammation. No, and the lowers, because the gingiva is very thick, very thin. No problem, never. But never move backward to the second move. Only between canine moves or the second move. This is only the place, not to the back. No inflammation. Nói chung là cố gắng giữ cái mũi để lấy tay vặn When you use the labial, you must tay giữ em like this. It is between the roots. You touch the root. làm được đâu. I told you, not between the root. Don't touch the root. On the labial, you cannot implant on the bottom. This is impossible. There is no bone on the labia. On the labia, you must insert like this, right? You cannot insert like this. So it's impossible. So in this only lingual, you can insert vertical. Understand? No? What? Có một cái thần kinh ở cái hàm trên đấy thì không biết là chạy. Here. And yes. Here or here. Ở trên thì nó có vào, nó có một kháng lại như ở dưới. Here. Ở dưới thì cái ống lên kinh ở mãi dưới không sợ. Yes, yes. Okay. Cắm vào đây mới sợ. Cắm vào đây. Ống này thì cái này phát để bỏ ra. Ống lên kinh. I told you. You insert it like this. Động mạch cho mình. Cầu cá. Đúng rồi, nó tránh động mạch ở hai bên You insert like this. giữa. I told you light means not to the palate, Cắm to the bread. Anh nó không ở đâu. What's the Là meaning mình check lại cái này này. of the bread? Để lâu quá. Đấy, Nguyễn Viết Xuân đấy, đoạn gần Nguyễn Viết Xuân. Đi qua cầu trắng rồi đúng không? Ừ, qua xa rồi. Dưới anh biết trong mỗi quần cán rồi. Ra bây giờ Hà Đông nhiều anh chẳng có biết đâu. Nhiều lắm. Nhưng mà cái phòng em nghỉ mà em là phòng em với anh này là Ra mọi người vẫn hay cái chuyện mà nơi kia tìm cái đấy hơi chỉ là một
let's say this is the control of the midline. Here is the lower midline. Đây là chỉnh đường giữa. Then implant on the forward and backward. The midline can be changed easily. Từ And this is how to take off the impacted canine on the palate. Use the one arm to wing type micro front and insert the wire, then trip off. Canine first, cái đó then gọi biết mà đầu vào để đi dưới. retract upper side procedure. Maybe. I think if we have no time, so I will omit any other. Okay. The other side for the between 60 and 7 and middle palate for the molar contraction. Mesolingual rotation or using the TPA for the contraction. And this side is very good, but be careful, there is the palatal artery over here. So when you insert here, mind not touching the palatal artery. Đây là để thu hẹp cái quãng răng hàm thì cắm ở mặt trong nhưng mà phải tránh cái động mạch một cái. This one is one of the best place for the canal fascia retraction or 6 anterior retraction with the TPA or between 6 and 7. 6 anterior together using the lingual button. Đây cách để kéo lui răng cửa là cắm ở mặt trong, nó đấy là đặt lực lên cái button răng nanh. We will insert a middle palate 1.8 to 6 or 8 millimeters, but on the middle palate between 5 and 6, it is only used to become adult. Đường giữa của vòng miệng luôn, đường giữa sẽ cắm ở ngang cái mức giữa 5 và 6. If the patient is younger than 18, phải cắm ở bệnh nhân trên 18 tuổi. We must insert 2 mm away from the middle part suture. Nếu mà bệnh nhân dưới 18 tuổi thì không cắm chính giữa mà cắm So when you use the child, not on the middle palate. Yeah, another way, between the 6 and 7 is 10 mm from the gingival margin of 6 to the 10 mm and the 60 degree. Cắm ở mặt trong giữa răng 67 thì cách kia đường người lợi 10 mm và góc là 60 độ. We will insert two of these, and it is very useful for the very simple anterior retractions. One of these thì vít này sẽ rất hữu ích khi mà kéo lui răng cửa. This is segmental artery for the inside retraction, 6 anterior retraction. Đây cơ chế phân đoạn để kéo lui răng cửa. You can use on the middle palate or between 6 and 7, and this kind of a minor crowding case without leveling. Retract the 6 anterior all together. Then end of the space, if the space is very small, then remove it, just the leveling at the end. Thì nếu mà trên trúc nhẹ thì ban đầu cũng không dạ trên trúc mà sẽ kéo luôn bằng cái cơ chế phân đoạn này, mà đến khi gần hết khoảng thì mới bắt đầu ra đều lại. In this case, only upper first femur is extracted, and before the treatment, upper incisor is vertical. I don't want to lose of the torque of the incisors, so never use the bracket at the beginning. Just using this kind of segmental arch. Its name is MCLR, metacasting lingual retainer. And if you retract this 6 anterior together,
this incisor never lose torque during retraction. It's very safe way. Cái trường hợp này là có kéo đuôi nhưng mà ban đầu cái trục của răng cửa trên đã thẳng mà khi kéo không muốn đi quặp vào nên là thầy đã dùng cái In this case, kéo. you can use two implants for the anterior retraction. So and the palate bone is very strong. So change the micro implant to 1.8, not 1.6. 1.6 is sometimes fracture. Cảm ở cái vòng miệng này xương cứng hơn nên là nên dùng loại 1.8. So on the middle palate 1.8, this time 1.8 to 8. 1.8 nhân 8. And 6 and 7 is 1.8 to 10. Còn giữa răng 6 7 thì 1.8 nhân 10. And okay, let's use 1.8 on the middle palate. Chấm 6 chấm 8. 1.8 nhân 8 tại vì cái vùng đó cái xương nó cứng lắm, đòi hỏi cái đường kính nó phải to. Mình bắt mấy con này. Giữa răng 67 cũng là 1.8 ạ. 1.8 nhân 10. 67 là thầy đang nói là mặt ngoài hay mặt trong? Trong. Mặt trong. Why you remove it? 1.8. Okay. Let's use 1.8. 1.8. Let's go. Chính cái năm 6. Yeah, that's right. 1.8. 67 là đây. Let's use 1.8. 56 là đường dưới. 1.8. On the middle palate, 1.8 millimeter, and the 6 and 7, 1.8, 10 millimeter. Yes. 30 and 30. Torque is 30. 30. 90 thì là 90, còn này sẽ là 60. Yes. Ở răng 67. Yes. And the 60 means like this. On more than 67. More. I use actually I use 1.8 to 6. 1.8 to 6. Là bác mua hay là sao? This is 90 degree. Rất là
bên này. Tại vì nó giống nhau quá, em nghĩ là chắc các bác chuyển tay nhau. Người ta chỉ có 16 cái máy cho 3 bác. Thế nên sao có sửa quẹo di chuyển. People say never insert the micro implant inside the sinus. But nowadays, they say if you insert the screw inside the sinus, is okay. So this is the screw I told you between 6 and 7, 10 millimeter from the gingival margin. Then it is not contact the loop. Thì trước đây là họ khuyên là không nên cắm kíp vào xoang, nhưng mà hiện tại thì cắm vào xoang không sao. Next, Khi mình lên I xoang là do được. retract power and 6 and 7 crystallize the upper molars. Also in the lingual, molar and anterior inflection can be done together. And in the middle palate, use the tibia for distalizing. And I do not like this one. Thì chi xa thì có thể cắm kíp ở giữa răng 6, 7 và sau đó kéo vào húc, hoặc là cắm một đường giữa của vòng miệng. Kéo bên tibia chứ không nên kéo cái ăn. And by inserting, using this 6 and 7, let's include the molars. Some pictures say like this. You can extrude the 6 by using microimplant on the backer side, but it never works. It's impossible. Thì một số bài báo là cắm kíp ở mặt ngoài để đánh lún răng 6, nhưng mà cái điều này có tiền. If you want to do extruded 6, then use a microimplant on the lingual side, because there is a big palatal root. Thì nếu đánh lún răng 6 thì nên cắm kíp ở mặt trong, bởi vì cái chân răng 6 chân trong nó lớn hơn. Then how much you can include using tibia and microimplant between 6 and 7? Usually molar inclusion is about 3 millimeters in 6 months. The force is about 100 and 200. Usually molar inclusion is about 3 millimeters or 4 millimeters. That's all. Lực là khoảng 150 đến 200 gram. Có thể là đúng là làm khoảng 160 mm là nó phải 3 or 4 millimeters. So this kind of gum is my patient. Seeing it inside the intrusion and molar intrusion together. So we can use on the backer side, on the palatal side also. But when you do intrude, please check the sinus. If the sinus is lower, then molar intrusion is sometimes impossible. Khi mà đánh lún cả răng hàm thì cần phải kiểm tra cái xoang. Nếu mà xoang hàm thấp thì việc đánh lún răng hàm sẽ khó khăn hơn. Morning, when we intrude the molar, very simple way. One is a microimplant, another is intrusion spring. Khi đánh lún răng hàm có thể dùng. On the lingual side, by using this simple wire bending, 1622, you can extrude upper second molars. In this case, I implanted on the lower second molars and make a temporary crown on the second molar, but the occlusal surface is very low due to the extruded upper second molars. Trong ca này thì thầy cắm nhịp lên răng 7 dưới, nhưng mà cái do răng 7 trên bị trồi nên là cái răng 7 dưới bị ngắn. So for the intrusion, you can use a microimplant here or use the buccal bracket, buccal molar bracket on the lingual side, and use a metal buccal here. Of course, on the 5, 6, 7 on the buccal side there is a bracket. And in
insert this wire like this, begin to measure and distal. Thì để dùng cái quý trong của năm 7 thì có thể cảm biết hoặc là dùng cái lò xo. Then this hook part is positioned on the finger button. Để mắc tài bắt đầu có để cái dây cung rồi lắp vào. Then 2 months later, 4 months later, Sau 4 tháng là thấy đang đầy ra đúng không? and 5 months later, I remove it and the crown is restored without grinding. Không trở Here, this part. bị trồi răng 6 à? Đủ chiều cao. This is the X-ray. Here is the extruded paracarpus, and it is Cố định chụp bên included mấy cái đằng kia rồi. by simple intrusion split. This kind of a molar intrusion is done by next ordinance, second year, like block, micro implant, and intrusion split. And molar augmenting and intrusion, molar intrusion is very simple. It is used for open bite treatment. Thì đây chúng ta làm để điều trị cắn hở. 1 millimeter intrusion of the molar make close of the 3 millimeter open bite. Thì đây chúng ta làm 1 mm sẽ đóng được cắn hở 3 mm. 4, 5, or 6, 7 use the ring button, then molar and premolar can be intruded. Or if there is a lingual tipping, you can use on the bunker side again, Nếu mà cái răng hàm bị nghiêng vào trong, khi dùng kít ở mặt trong thì có thể cắm vào like ngoài. this. And this patient shows total open bite. I intruded the open molars. Then her pace becomes short by counterclockwise mandible rotation. I never use up and down elastic. Bệnh nhân này bị cắn hở và phương pháp răng 2 thì thầy This is răng a hàm trên. PK and micro implanted between 6 and 7. You implanted just now. Dùng kít đóng hở giữa răng 6 7 như là vừa. Micro implanted PK combination, and for upper 6 is intruded like this. And after treatment, even if it is open bite, the inside the right lower is not extruded. Khi trồng phim thì thấy là răng cửa không hề bị trồi mà chỉ có răng hàm đúng thôi. And open bite is closed. And mandible is rotate counterclockwise. Hàm dưới thì xoay ngược chiều kim đồng hồ. So our pace becomes shorter. Nên là khuôn mặt ngắn hơn. It is called micro implant TPA combination. You can use between 6 and 7, and TPA prevents the contraction, and molar can be included very easily. With the labial or lingual case, anything is possible. Cái TPA để tránh cho cái răng hàm đủ vào trong cái khoảng răng hàm. So don't forget the practice between 6 and 7. That's a very good place. Cần phải thực hành cái vị trí giữa răng 6 7 vì cái vị trí này rất là hữu ích. Now another place is on the bunker side. On the upper is the we call IGC, intrazygomatic crest. Có một vị trí khác là mặt ngoài là ở cái trụ gò má. This one is a zygoma, not intrazygomatic crest. It's a very useful, but usually I do not like it. Như là có một cái xương gò má. Where is the intrazygomatic crest? That's fine. From the medial loop of the 6, distal loop of 6, medial loop of 7, and distal loop of 7, you can see a little bit bone is increased. And from the occlusal to the root tip, there is bone here on the back side. We insert in this bone. It is intrazygomatic crest. Thì ở phía ngoài xương 6 7 thì trên một thì ở phía ngoài là có xương nhưng chúng ta không cảm biết được cái vị trí đấy. The intrazygomatic crest is here, and this is the intermolar triangle, and the baseline is the mucogingival junction, and the center of the mucogingival junction, you can insert microimplant. Usually they say 15 to
70, but I think there's 70 degree. Then Bluetooth cannot be touched. Vì góc cắm sẽ là từ 55 đến 70 độ để nó không chạm vào chân răng. Gần như song song với chân răng luôn. You can see it never touched the root. And you can retract the 6 anteriors or flange. Và có thể kéo lui răng cửa hoặc kéo lui còn nào. I use 1.8 to 2.0 and 10 to 12 millimeters. Đường thì thầy dùng bit 1.8 2.0 và dài 10 đến 12 mm. Head is located about half of the crown. Cái đầu bit thì nó nằm ở khoảng một nửa của cái thân răng. You can see it is outside the root and only a small amount, only 5 millimeter inside the bone. Chỉ có khoảng 5 mm bit là nằm trong xương. 6 or 7 outside here, implant like this. And tip is half of the crown. Cái đầu bit là nó sẽ nằm ở khoảng một nửa của cái thân răng trong răng. Okay? And the outside of the gingiva is about 5 millimeter, and to the tip to the crown margin is about 3 or 4 millimeters, and the distance from the 6 to 7 to the tip is at least 5 millimeters, at least, always. If it is not separated sufficiently more than 5 minutes, then the bracket and tube will contact with the microimplant. Thì để cái đầu bit cách xa cái thân răng khoảng 5 mm để tránh cái mắc gài với dây cung chạm vào bit. In this time, we'll use 2.0 millimeter. Giờ là dùng bit 2.0. And this is a 70 degree. Trong là 70 độ. Đây là điểm không của nó. 75. Cái này 34. Đi xa toàn xoay một vòng cắn. Không chạm. Nhân 10 đây. Vâng. Cái này thì có thể hướng dẫn cái này có thể chuyển hướng vào Để tí nữa thầy xem thầy cắm rồi. Thầy cắm luôn nhưng không có chuyển này đâu. Thầy chuyển như là nếu mưa theo 70 độ. Thường là nó có dạng thấy có chuyển hướng, một số chuyển hướng. Em chuyển hướng ấy, thông thường thì là như này này. Em đợt trước em học ấy thì cái chuyển hướng thì thực ra nó hay ở cái chỗ là để tránh bị trượt. Đây cái vị trí này, Vị trí mà nó tránh bị trượt, nó sẽ đâm thẳng cái không không bị trượt. Khi mà vào rồi thì lúc người ta chuyển hướng, nhưng ông này nó làm theo cách không chuyển hướng, nó có một cái hay của nó là khi mà anh đảm bảo anh chuyển hướng ấy, là cái độ thấp lá và thấp lá nó lại lên.
Em lại thì em chỉ nghĩ không mỗi ông. Tức là nó tổn thương xương, cái chuyển hướng nó tổn thương xương. Cái phần chuyển hướng chủ yếu là để anh cắm thẳng trực tiếp thì được. Anh không chuyển hướng được, vấn đề là làm nào để không trượt. Nếu anh không sợ trượt, anh muốn cắm thẳng ấy, anh khoan mồi cho em. Khoan mồi, anh khoan mồi cho em, không khoan trực tiếp vào. Hoặc là những bước đầu mình dí ngực nó vừa phải thì nó không trượt, tức là sợ chuyển hướng là sợ trượt thôi. Nếu không đổ thì nó lại không. Vấn đề em nói là cái cảm giác tay của mình vào nó phải đủ lực thì nó mới tì lên, thì nó mới ăn được cái gen và qua được cái phần Quan xương trọng đỏ. là mật độ xương D1, D2, D4. Đúng rồi, D2, D1. Quan trọng nhất là mình phải xem được cái mật độ xương. Còn khi mà mình đã bắt nhiều rồi á, là mình có cái cảm giác tay, mình có cảm giác tay là mình biết ngay. Sợ nhất chỉ đúng một khoảng là gãy vít thôi. Thì gãy. Còn các bạn khác dụng vít không sợ. Dụng thì em nói với anh là dụng là chuyện bình thường, không phải nghĩ. Có những đứa mà xương nó mỏng đến mức là cắm vị trí nào cũng được. Rồi cái mật hay là cái mật độ xương của nó nhiều. Cái này neo tạm mà cũng đâu có cần phải gọi là vừa bắt theo xì bỏ thế. Tại vì cái này nó đã thiết kế đâu có cần được nó sẽ không có phức tạp giống như implant là phải cần thời gian. Cái này cách 5 nhỉ? cố gắng đi Của anh không đâm hết vào anh để thế để dễ hiểu hơn, hay là của anh mấy cái đấy nó dài. anh nhớ Em bằng quê Hải Phòng luôn. Em làm trên sai thì Hưng. Anh tưởng là trên chứ hả? ở trên, nó trên. Sao cắm sâu vô mà cắm bé bé thôi, nhưng mà nó nhìn con Anh nhớ hướng. nhìn cái con vít này nó sợ hết hồn luôn, mà nó thấy con to thế. Chạy mất dép luôn đi. Đúng rồi, như con bé Trong nhà chị á, hôm trước cắm á, tới xong rồi tháo cái vít ra, nó nói ôi cái vít cắm cái em bự dữ vậy. Nhưng mà phải tùy vị riêng nha, tại vì nhớ biết sao không, đừng tham cắm cái vít to quá, nói thật. Giống như đúng chỉ định đi, tại vì thật ra cắm cái vít to không. Đây đúng chỉ định Nếu đấy. mà đúng không mấy đó, nhiều người tham cứ cái nào cũng quất 1.8, 2.0. Không được chưa? Nó tùy vào vị trí. Đúng rồi. Ngay kể cả là các cái vị trí ví dụ như đan xén kẽ giữa hai chân răng nhé. Nếu như mà trong hai cái chân của nó hẹp thì mình vẫn phải bé, chứ mình không thể nào cứ theo lý thuyết là đấy. Nghĩa là mình cũng phải lựa đúng vị rồi. trí đó. Cắm cái được thì không được. Rồi thầy đi kiểm tra. Show me. Em ơi. Yes, yes. Lúc đầu thì anh nên cắm vuông góc mà cho nó vào. Thầy không hướng dẫn như đấy. Thầy chuyển hướng nhưng mà Oh, little bit more. Đấy, ông phải xoay ấy, ông phải xoay cái trục của anh ấy. Xoay cái trục của anh cắm đầu vào. Thì cái xương này nếu mà anh cắm nghiêng 70 mà vào nó sẽ bị trượt. Đầu vào luôn nó sẽ bị trượt. This end. Only a little bit. This is okay. This is end. Not more. Yeah. Sir. No. Anh cắm sâu quá. Sai rồi. Sâu quá. Sâu quá. Nó phải thừa 5 ly. Probably increased. sao là phải thừa 5 ly? Cái vít này nó chỉ nằm trong xương khoảng 5 ly thôi. Vâng. Bây giờ không sợ vít ngắn. Lúc why you don't use không, cái này nó phải cái này để nó bị kéo. Why you don't use Tại sao lại Để dài quá không? dài ra vừa lên trên What? why you don't use different bits? Too short.
The short is better. Only a little bit inside the bone is enough. The bone is very thick. Tức là cái xương And the reason why I do not use the short one, I told you, length and diameter must be adequate. Because if the 2-0 is and the very short one, there is too much compression, break the cortical bones. So diameter and length is important. So 2-0 and 10 millimeter, or 1.8 or 10 millimeter, that's enough. And only half inside the bone. Yes. Yes. A little less. This is okay. Okay. But Không như is it cái vít dài này sao mình không chọn cái loại vít cổ dài nó nhận nó sạch hơn không? Nó là cổ dài đây. It's a break. Hả? Sir. He wants to ask why you don't use the macro is have a leg. I told you, the bone is very hard. So only about 5 millimeter inside the bone is enough. If you use the more than inside the bone, it touches the root. No. I know. So I asked the company to make the long neck. Okay. Still now they make 1.5 millimeters. That is all the times. So nowadays I ask them to change the long one. Bây giờ chỉ có loại này thôi. Thế là ông hiểu ý anh là làm cái cổ này thôi. Nhưng mà cái loại cổ dài nhưng mà nó lại không có cái độ to như thế này. Mới phải thế. Ông bảo là bảo công ty là sẽ sản xuất cái loại đấy. Hiện tại chưa có. Còn đâu các anh bảo là tại sao là phải to là vết dài như này. Thì thứ nhất là ông muốn nói ban đầu cái đường kính với lại cái chu vi ấy, cái đường kính với cái độ dài nó phải tương thích với nhau. Tỷ lệ bình thường nó đưa ra tỷ lệ đấy. Nó phải tương thích với nhau bây giờ nhất. Mà anh cái này mà anh bảo là bây giờ nó ngắn hơn thì nó sẽ gây vỡ cái xương xung quanh này. Đó. Còn nếu mà cái này nó không dày thì nó sẽ gây cái vết này. Đó. Anh hiểu ý đúng không? Nhưng mà bây giờ cái này mình có thể phải khắc phục bằng phủ com để nó nhận nó giảm cái mắt ra. Thế này là nó sẽ tăng chắc chắn. Thì cái này là cái tất lẽ 100% chỉnh của nó. Thì mình bắt buộc là chắc là vệ sinh thôi chứ bây giờ anh hãng người ta chưa sản xuất. Cái này ấy, nếu như trên thực tế trên lâm sàng ấy nó còn liên quan đến cái lợi dính nhanh, cái lợi dính ấy và lợi di động. Đoạn này nó sẽ là lợi di động. Nếu anh mà phủ con một đây nó sẽ bị vướng ấy, nó còn gây ấy hơn. Đúng ra thì cái này ấy, thì nói như anh ấy là nó phải làm nhận là tốt nhất. Nhưng mà hiện tại là không có vì là cái như em được biết ấy, cái mà cắm ở trên trụ xương gò má này thực ra là nó mới cập nhật trong khoảng thời gian vài năm trở lại đây rồi chứ chưa phải là nó quá lâu nên là người ta chưa sản xuất. Nhưng mà cái mini này thì phù hợp với đây là cắm này nó đưa vào cung tiếp thì nào? Dạ. Cắm này là cung tiếp thì là sao ạ? Có phải lên cung tiếp không hay là cái này lên cung tiếp chưa? Nó lên cái này phải bảo lên cung tiếp đấy. Cái này là lên để lên cung tiếp này. Cái mô hình này nó cũng không giống được trên này đâu, trên nó bắt đầu cong. Nhưng nếu mà trên miệng ấy là nó hơi cong thì cung tiếp phải không? Và nó lên được di động rồi. Cái này nó chưa cung tiếp của má sao thì cung tiếp cái này nhưng mà nghĩ là nó chưa tại vì nếu mà 5 mm lên phòng vào chưa lên được tới cung tiếp được, cung tiếp là còn khá là xa. Cung tiếp thì 5 mm chưa lên. Cung tiếp bên này mà chưa đến được cung tiếp, cái này chưa thể đến được cung tiếp. Chưa đến được. Ra thầy cắm ngắn không sâu không thích. Đúng rồi, lên cung tiếp khá là xa không thể lên được. Chị ơi bên này vào má này đây. Lên cung tiếp là khá xa lắm anh ạ. Let's move. In the lower, so there is the same one.
đây xem còn mấy cái nữa, ba nữa thôi. Còn 6. Kéo lùi ấy. Thoải mái. And the lowest, Hàn dưới thoải mái hơn. Chỉ tránh có một there is phần this trăm kind of Ở phía ấy. chỉ tránh Còn đâu hàn dưới thoải mái hơn nhiều mà. Đây cái phần xương ấy này. this is outside. Đưa ra ngoài nhiều. And 6 and 7 Mái luôn. on the butler side. Insert 90 degree. Cắm 90 độ. We call it butler shelf Gọi là cái shell kiện here. This is also only 5 millimeter and the head is just below the crown. Ui đã hơn 12 rồi. Okay, outside of the loop. cắm phía ngoài nó mới chân răng. If you use the hand driver, then we cannot insert the 90 degree. So use the engine. Nếu mà chúng ta cắm bằng cái bàn tay thì khó cắm 90 độ nên là khuyến cáo là nên dùng máy. On these places, sometimes optical mode is very thick. So sometimes more mua than cái máy này. 40 Newton is necessary, very sometimes. Then Lực to I have to use implant engine, not this one. Xương đấy rất dày nên là nhiều khi phải dùng lực là 40 Newton 10 thì mới vặn vào được. 10 Việt Nam mình ngày xưa dùng xẻng mới tốt. This is the begin from the remote individuation, and during the insertion, it can be moved to the outside, so it can be placed in the khuyên cáo you nó must đây nhỉ. and you can use a 1.8 to 10 or 2.0 to 10 at this. So we will practice with the 2.0 Ra thành cái biết hay đúng không? and 10. Okay, let's begin. Viewers? Stay hanging out here. Which one is yours? Okay, 2.0 and 10. And it is Biết bao nhiêu thầy bảo biết bao nhiêu nhỉ? 2.0 nhân 10. 1,8 okay, 10 millimeters. 1,8 nhân 10. And 90 degree, Gọi là 90 below the crown. Như này mà ai phải tính được 90 độ. Tam 90 độ tính theo cái gì? chính theo độ mặt phẳng nhai. Nhai. Theo mặt phẳng nhai. Của em ngoài tay mà, độ mặt phẳng nhai. Như này. One cup. 90 độ thì vẫn là được. Bây giờ nếu nó cắn trên hơi ra ngoài nó hơi nhảy. At the beginning, you moving, so 1 millimeter inside. Okay. Giống trên vùng Yes, yes. That's good, that's good. That's good, that's good. Okay, okay. Yes, yes, yes. Yes. Okay.
Okay. Okay. Yes. At the beginning. Anh để to bao nhiêu? At beginning. You Đầu anh có thể hơi nghiêng một chút để thành cái này là 40 mà. Cái chỉnh to cái này ngập cái mặt ngai 3 ly cái đầu của vít ấy, cái mặt ngai 3 ly. Cái gì 3 ly? Tí nữa anh đâm Cái gì 3 ly ở đây. em nhỉ? Cách mặt ngai đây là ngai nhá. Anh đâm sâu, cái đầu vít cách mặt ngai 3 ly. đâm sâu đến mức mà đầu viết cách mặt ngai 3 ly. Đó. Tức là đầu vít nó thấp hơn mặt nhai để 3 ly. đỡ vào cái mắt tài này như là cái quan điểm của trên bản đồ. đầu viết cái Okay. Hai này. Another place. Anh kéo lực này nó được vuông góc. Another place. Nếu mình chậm quá thì nó chéo xuống. Khi mà anh cắm cao lên cắm In press 3 patient. You place here on the upper infragyromatic crest and the back shelf. You can see only half of the microimplant is inside the bone. Half is outside the bone. Trong trường hợp 3 thì có vít ở cái trục gò má lên mà hàm dưới ở ở kết má thì chỉ có một nửa cái vít nằm trong xương. And when we retract the lower molars in the crest 3, retraction from the distal is better than upper shelf. This is best, right? So what will you do? Here, retromolar pad. Cái này cũng đâu. Trục cái răng hàm cái cắm vào vùng hậu hàm. The retromolar pad is very hard but not keratinized. Này chơi 12. Xương đây rất cứng. And Dài 12 mới chơi. the bone beneath the retromolar pad is only outside, so we insert not middle of the retromolar pad. Between the retromolar pad and the buccal mucosa here. Thì cái xương ở vùng hậu hàm nó nằm phía ngoài nhiều hơn nên là chúng ta cắm chết ra ngoài cái giữa cái răng thấp hậu hàm của cái niêm mạc mà. It must federate to the line of occlusion on the buccal cost, and this red point is the retromolar pad here, and 1.8 to 8 millimeters. Vít là 1.8 If there is no retromolar pad, then insert at the ascending nails. Nếu bệnh nhân mà không có cái vùng hậu hàm thì có thể cắm ở cánh lên. After extraction of the submolar, Ghi nhiều lắm thôi. then insert the here, then only point spring come out through the mucosa. But if the point spring is from the mucosa, very careful. Sometimes it is painful, so only ligatory moves. So this kind of patient, she doesn't have a retromolar pad. Here on the right side retromolar pad, it is a retromolar pad ascending nails, only half. That's inside the ascending nails. And after retraction, like unlike molars, it is very stable. After 70 months of the debonding, I use only removable appliance, but lower molar never go forward. And the crest one molar relation is still stable. Thì bệnh nhân hàm 3 này là điều trị thành công và ổn định. Bệnh đi xa vít ở cái hậu hàm. To make practice, we use 1.8 millimeter on the retromolar pad, about 5 millimeter buccal and 5 millimeter distal of the 7. If there is no retromolar pad, then this is about 7 to 10 millimeter distal to the second molar.
Also 5 millimeter outside of the second molar. And 1.8, 10 millimeters. And this second angle is only half of the implant is inserted to the bone because mucosa covers after inserting. Then when we remove it, we need a little bit incision. So only half, I can touch the head. Finish the mucosa. So a little bit incision, then I can remove the microimplant easily. If you put full side, then you cannot remove it. Thì khi cắm ở cái cánh lên thì chúng ta chỉ cắm một nửa cái vít vào, thì còn cái đầu vít nó ra khi mà mình tháo mình sờ thấy cái vít để rạch nó dễ hơn.